một nam tử trung niên có vẻ ngoài hơn 40 tuổi, đang ngồi khoanh chân tĩnh tọa trong một mật thất. Bỗng nhiên, cốc cốc cốc, cửa phòng tĩnh tu thất bị gõ vang. Nam tử trung niên đột nhiên mở mắt ra, biết ai ở ngoài cửa và chuyện gì xảy ra, trên mặt không khỏi hiện lên một chút bi thương. Nhưng cuối cùng, vẫn hít sâu một hơi, cố gắng xóa đi một chút bi thương này, nói, vào đi. Cửa mật thất bị đẩy ra, một lão giả tóc hoa râm, thân hình còng xuống bước vào. Sau đó, liền thấy lão giả nhìn nam tử trung niên, hiền lành cười nói, thiếu gia, việc ngài phân phó lão nô đã làm thỏa đáng, thi thể của tiểu thiếu gia đã tìm thấy, là bị hai người kia lừa giết. Tuy nhiên, hai người kia dường như cũng đã nảy sinh nội chiến, một người trong số đó cũng bị chôn cùng với tiểu thiếu gia, một người khác dường như có chút cảnh giác, đã rời khỏi thành Nam Trạch. Tiếp theo thiếu gia ngài chỉ cần giết lão nô và người cuối cùng đã lừa giết thiếu gia, hoàn thành nghi thức báo chí thân huyết cừu, là có thể đột phá cửa ải cuối cùng kia. Nghe xong lời lão giả nói, trên mặt nam tử trung niên không khỏi lại lộ ra vẻ bi thương, hắn đỏ mắt nhìn về phía lão giả, thanh âm nặng nề nói, Kiều thúc, cảm ơn ông, ta Lương Thiếu Tông cả đời này nợ ông quá nhiều, nếu có kiếp sau, ta nhất định làm trâu làm ngựa cho Kiều thúc. Thiếu gia không cần nói những lời này, ngài là do lão nô nhìn xem lớn lên, lúc trước Thiên Địa môn vô cùng huy hoàng, nhưng môn chủ vẫn không chê lão nô một nhà, chăm sóc cả một đời. Bây giờ, cũng là lúc lão nô báo đáp ân tình này. Lão nô già này, có thể trước khi chết lại vì Thiên Địa môn làm một chút chuyện cuối cùng, cũng coi như chết có ý nghĩa. Thiếu chủ, động thủ đi. Lão giả hiền lành cười nói. Lương Thiếu Tông nghe vậy, gật đầu thật mạnh, sau đó không nói nhiều nữa, vẻ mặt tràn đầy bi thương đứng dậy, đi về phía lão giả. Môn chủ Thiên Lâm môn Lương Thiếu Tông đã phân phó gia phó tìm đến ký chủ và Trần Gia Minh, lừa giết con trai của mình, thành công hoàn thành nghi thức đột phá cảnh giới thứ 3 của Tà công Tam Hận Tuyệt Sát công, hiện đã giết chết gia phó, chỉ đợi giết chết ký chủ nữa là có thể đột phá cảnh giới thứ 3 của Tam Hận Tuyệt Sát công, 3 tầng cường thân gia trì bản thân. Trước mắt, Lương Thiếu Tông đã ủy thác quân phiệt Lưu đại soái ở khu vực thành Nam Trạch, bắt đầu tìm kiếm tung tích của ký chủ. Vào buổi trưa, trên một thị trấn bình thường, Tô Lăng đang ngồi ăn trong quán ăn ven đường, bỗng nhiên, trong đầu hắn phản hồi một đoạn thông tin văn bản như vậy. Vốn dĩ vừa muốn gắp một miếng mì bỏ vào miệng, hắn sững người, nửa ngày sau mới thốt ra một câu, ngưu bức. Bởi vì mới đến thế giới này, lại thêm việc Trần Gia Minh phụ trách kết nối với người thuê, 3 ngày trước vào buổi tối đó, sau khi hắn và Trần Gia Minh nói chuyện với nhau tạo thành liên quan, tuy đã xem xét thông tin về cuộc đời của đối phương, từ đó thấy được người thuê, nhưng không thể lấy người thuê để xem xét thông tin về cuộc đời của những người có liên quan đến người thuê, trừ khi có liên quan đến bản thân hắn. Cho nên, mãi đến khi người thuê đi tìm Lương Thiếu Tông sau khi giết chết đối phương, ủy thác quân phiệt Lưu đại soái ở khu vực thành Nam Trạch tìm hắn, liên quan đến hắn mới cuối cùng nhận được phản hồi của bản thân Toàn Chi. Sau khi hiểu rõ toàn bộ chân tướng sự việc, Tô Lăng chỉ có thể nói một câu ngưu bức. Vì luyện công đột phá, dùng chính con trai mình hiến tế để hoàn thành nghi thức đột phá, đúng là một kẻ tàn nhẫn. Đáng tiếc, nghi thức đột phá của đối phương nhất định không thể hoàn thành. Thế giới này tuy có điện thoại, tàu hỏa, ô tô, thậm chí cả máy bay, nhưng trình độ phát triển thông tin vẫn còn hạn chế, không có kỹ thuật DNA, không có nhận diện khuôn mặt, không có vân tay, không có giám sát, càng không có những thứ như máy bay không người lái. Vị môn chủ Thiên Lâm môn này muốn tìm được hắn, chỉ có thể dựa vào nhân lực để tìm kiếm. Mà nhân lực của thế giới này lại vô cùng hạn chế. Huống hồ, thế giới này quân phiệt cát cứ, tuy bề ngoài có một quốc gia thống trị, nhưng trên thực tế quân phiệt chính là Thái Thượng Hoàng bản địa. Những người sống trong các thành phố, thị trấn và huyện thuộc phạm vi quản hạt của một quân phiệt nào đó, đều bị quân phiệt đó quản chế. Đối phương muốn ủy thác quân phiệt tìm kiếm hắn, muốn bỏ ra một cái giá rất lớn không nói, những quân phiệt thủ hạ kia còn rất có thể làm việc không hiệu quả. Coi như lùi một bước mà nói, những quân phiệt thủ hạ kia làm việc hiệu quả, nhưng muốn tìm được Tô Lăng vẫn vô cùng khó khăn. Bởi vì, Tô Lăng đã có kinh nghiệm từ trò chơi trước, sau khi sử dụng thẻ nhân vật, hắn đã có được kỹ năng ngụy trang cấp đại sư. Giờ phút này, dáng vẻ của Tô Lăng khi đang ăn ở quán ven đường, chính là một người đàn ông mặc âu phục, đội mũ phớt rộng vành, dán râu quai nón, tóc được chải chuốt cẩn thận bằng sáp vuốt tóc, ra dáng một người thuộc tầng lớp thượng lưu. Hoàn toàn khác biệt một trời một vực so với trước kia khi hắn còn là A Hào, mặc áo vải thô và quần đùi, vẻ mặt tê liệt, phảng phất như một phu khuân vác ở bến tàu. Ngoài ra, hắn cũng dùng kỹ thuật trang điểm để làm cho đường nét trên khuôn mặt trở nên mềm mại hơn, khiến cho hắn có thêm chút khí chất của một công tử bột. Với dáng vẻ như vậy, đừng nói là Lương Thiếu Tông chưa từng gặp qua hắn, ngay cả Trần Gia Minh, người đồng hương đã chết của hắn, nếu đứng trước mặt, có lẽ cũng không thể nhận ra ngay lập tức. Cho nên, Tô Lăng căn bản không hề lo lắng việc đối phương ủy thác quân phiệt phái người tìm kiếm hắn. Tuy nhiên, đối mặt với một kẻ tàn nhẫn có thể hiến tế chính con trai mình, Tô Lăng cũng không hề xem nhẹ. Ăn xong vài miếng mì trong bát, Tô Lăng đặt mấy đồng tiền lên bàn, rồi đứng dậy rời đi. Thị trấn nhỏ vô danh nơi hắn đang ở không lớn, tuy không dám nói tất cả mọi người trong thị trấn đều biết nhau, nhưng một người mặc âu phục như hắn đến đây vẫn là rất dễ thấy. Nhưng không còn cách nào khác, đây là trang phục khi hắn rời khỏi thành phố, vẫn chưa kịp thay đổi, sau này sẽ không cần nữa. Trong 3 ngày này,
Sau khi chôn Trần Gia Minh và con trai của môn chủ Thiên Lâm môn vào đêm đó, Tô Lăng đã xử lý tài sản mà hai người đã kiếm được trong những năm qua. Tiền mà Trần Gia Minh đã ăn chặn, được giấu ở nhiều nơi, trong ngân hàng và các tiệm cầm đồ kiểu cũ, còn có tiền riêng của nguyên thân A Hào cũng được cất giữ trong các tiệm cầm đồ và ngân hàng. Tô Lăng đã mất 3 ngày để lấy toàn bộ số tiền này ra. Về phần mục đích lấy số tiền này, đương nhiên là để luyện công. Đăng Thiên Lâm thần công thì không sao, không cần tốn tiền bạc, chỉ là luyện công trên đỉnh núi và sườn núi, có chút nguy hiểm. Nhưng Cuồng Huyết Quyền lại rất tốn kém. Mỗi lần luyện công đều cần máu tươi bôi lên nắm đấm, cảnh giới đầu tiên thì không sao, mỗi lần luyện quyền chỉ cần bôi máu tươi của 10 con chim, có thể đến các chợ giết mổ gà vịt ngan để tìm. Nhưng cảnh giới thứ hai thì có chút khó khăn. Máu tươi của 100 loài thú. Cho dù chỉ tìm những loài dễ thấy nhất như lợn, chó, dê, bò, trong thời đại mà sản vật không phong phú này, muốn thu thập được thì chỉ có thể tự mình mua. Không có nơi nào có thể giết 100 con lợn, chó, dê, bò cùng một lúc, hoặc là lấy máu, lò mổ cũng không làm vậy. Mà giá trị của 100 con lợn, chó, dê, bò vẫn là rất lớn. Về phần cảnh giới thứ ba của Cuồng Huyết Quyền, ngược lại rất dễ dàng. Bởi vì trên đời này có rất nhiều người. Mà cảnh giới thứ ba tuy cần máu người, nhưng không nhất thiết phải giết người, chỉ cần trả chút thù lao, tìm người bán máu là được. Chỉ là cần phải che giấu một chút, nếu không rất có thể bị một số người hiểu chuyện phát hiện ra hắn đang luyện tà công. Nhất là Lương Thiếu Tông, người biết bí ẩn cảnh giới thứ ba của Cuồng Huyết Quyền, đến lúc đó không chừng sẽ lần theo manh mối này tìm đến hắn. Đương nhiên, bây giờ nói đến cảnh giới thứ ba của Cuồng Huyết Quyền còn quá sớm. Thậm chí là cảnh giới đầu tiên cũng còn quá sớm. Tô Lăng chỉ mới thấy được phương pháp luyện tập bí ẩn và công hiệu của hai môn võ công Đăng Thiên Lâm thần công và Cuồng Huyết Quyền trong thông tin về cuộc đời của con trai môn chủ Thiên Lâm môn, nhưng vẫn chưa nghiệm chứng được tính thật giả của chúng. Hiện tại hắn cần phải đi nghiệm chứng một chút. Chỉ thấy hắn sau khi đứng dậy khỏi quán ăn, đi dạo một vòng trong thị trấn nhỏ, mua một ít lương khô và đồ uống, sau đó mang theo những thứ này, đi về phía chiếc xe cũ kỹ đang đậu trong thị trấn. Khi hắn đến trước chiếc xe cũ, xung quanh đều là những người dân trong thị trấn chưa từng thấy xe, đang vây xem và bàn tán. Tô Lăng cũng không để ý đến họ, mở cửa xe, lên xe, đóng cửa, rồi khởi động máy. Sau đó, hắn lái xe nghênh ngang rời đi, rời khỏi thị trấn nhỏ này, giống như một vị khách qua đường. Sau khi rời khỏi thị trấn nhỏ, Tô Lăng lái xe theo đường lớn một đoạn, sau đó khi xung quanh không còn ai, hắn đánh lái, đưa xe rẽ vào trong rừng cây ven đường. Ngay sau đó, hắn cởi bỏ bộ âu phục trên người, thay bằng bộ quần áo bình thường của người dân đã sớm để sẵn trong xe. Sau đó mang theo đồ ăn thức uống đã mua, xuống xe đi về phía một ngọn núi gần đó. Dựa vào thể chất đã được rèn luyện bằng phương pháp hô hấp trong 8 tháng ở thế giới trước, tăng cường 3 phần, lực lượng, tốc độ và thể lực trung bình đạt 1.35, hắn một hơi leo lên đỉnh núi, không hề nghỉ ngơi, chỉ hơi thở dốc một chút. Sau khi lên đến đỉnh núi, hắn nghỉ ngơi một lát, điều hòa hơi thở, rồi bắt đầu luyện công ngay lập tức. Hắn tìm điểm cao nhất trên đỉnh núi, chính là đỉnh núi. Đứng trên đỉnh núi, hắn bắt đầu luyện Đăng Thiên Lâm thần công theo những gì đã thấy. Đây là một bộ quyền pháp không có gì đặc biệt, ở thế giới trò chơi trước, Tô Lăng cũng đã luyện qua một chút quyền pháp, bởi vậy, bắt đầu cũng dễ dàng. Trong quá trình luyện tập, Tô Lăng không có bất kỳ cảm giác đặc biệt nào, rất nhanh đã luyện xong một lượt. Sau đó, hắn lại tiếp tục luyện. 2 lượt, 3 lượt, 4 lượt, từng lượt một, không sợ người khác làm phiền. Trạng thái người thực vật nằm hơn 1 năm, trạng thái ý thức càng kéo dài và lâu hơn, Tô Lăng không bao giờ thiếu kiên nhẫn. Hắn cứ buồn tẻ luyện Đăng Thiên Lâm thần công liên tục 3 ngày, ăn uống ngủ nghỉ đều ở trên núi. Khi vào buổi sáng ngày thứ 3, mặt trời vừa mọc ở hướng đông. Tô Lăng đứng ở đỉnh núi, vừa vặn luyện xong lượt thứ 100 của Đăng Thiên Lâm thần công. Khi công pháp viên mãn, vào khoảnh khắc thu công, đột nhiên, một luồng khí lạnh như băng đột nhiên từ trên trời giáng xuống, từ đỉnh đầu Tô Lăng chui vào, trong nháy mắt lan tỏa khắp đại não hắn. Theo luồng khí lạnh này lan tỏa, đại não hắn trở nên minh mẫn, tốc độ vận hành của tư duy và ý thức, khả năng phản ứng của thần kinh đều được tăng lên một chút. Đồng thời, trong mắt hắn, thông tin động thái trò chơi cũng theo đó hiện lên một tin. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã đột phá cảnh giới thứ nhất của Đăng Thiên Lâm thần công, trí lực cộng 0.2. Lại là thật. Bí ẩn cảnh giới thứ nhất của Đăng Thiên Lâm thần công, trên đỉnh núi, luyện công trăm lượt, có thể tìm thấy đường đi, tăng tuệ 2 phần. Tô Lăng ban đầu có chút nửa tin nửa ngờ, dù sao võ công cái gọi là của thế giới này, có chút không phù hợp với võ công trong nhận thức của hắn, phong cách có chút kỳ quái. Cho dù là do năng lực bản thân toàn chi phản hồi mà ra, hắn cũng có chút khó mà tin được. Nhưng bây giờ, sự thật bày ra trước mắt, không thể không tin. Tăng tuệ 2 phần, chính là tăng thuộc tính trí lực. Thuộc tính trí lực đại diện cho tốc độ vận hành của đại não và tốc độ phản ứng của thần kinh, trên cơ sở một của người bình thường tăng thêm 2 phần, chính là 0.2. Đối với điều này, Tô Lăng trong lòng không có nghi vấn. Bất quá, nói như vậy, tăng lực 2 phần của cảnh giới đầu tiên của Cuồng Huyết Quyền hẳn là tăng thuộc tính sức mạnh. Suy luận như vậy, thế giới này hẳn là còn có võ công tăng tốc độ tăng tốc, tăng thuộc tính thể lực tăng thể. Nhưng những điều này, dường như lại có chút khác biệt so với Tam Hận Tuyệt Sát công mà môn chủ Thiên Lâm môn Lương Thiếu Tông luyện tập.
Cùng huyết quyền và Đăng Thiên Lâm thần công tuy điều kiện đặc biệt cần thiết có khó khăn, nhưng không tính là quá bất thường. Nhưng Tam Hận Tuyệt Sát công mà Lương Thiếu Tông luyện tập lại vô cùng kỳ quái. Bởi vì Lương Thiếu Tông ủy thác quân phiệt nơi đây phái người tìm kiếm hắn, giữa hai bên nảy sinh liên quan, Tô Lăng đã thấy được thông tin về cuộc đời của đối phương. Môn Tam Hận Tuyệt Sát công này cũng chia làm 3 cảnh giới lớn, nhưng điều kiện đặc biệt cần thiết của mỗi cảnh giới đều khác nhau, nhưng đều bất thường hơn so với những võ công như Đăng Thiên Lâm thần công và Cùng huyết quyền. Cảnh giới đầu tiên của Tam Hận Tuyệt Sát công, cần sau khi luyện công vạn lượt, trong thiên tai, lại đi luyện công một lượt thì có thể luyện thành. Sau khi luyện thành, có thể có được một tầng cường thân, cường độ thân thể tổng thể trực tiếp tăng lên một bậc. Mà cảnh giới thứ hai thì cần phải sau khi luyện công trăm ngàn lượt, trong địa hại, lại luyện công mới có thể luyện thành. Sau khi luyện thành cảnh giới thứ hai, có thể có được 2 tầng cường thân gia trì, thân thể mạnh hơn gấp đôi. Cuối cùng, chính là cảnh giới thứ ba mà Lương Thiếu Tông lấy con trai làm vật hiến tế. Điều kiện đặc biệt cần thiết của môn tà công này vừa bất thường vừa tà dị, nhưng hiệu quả tăng cường cho bản thân sau khi luyện thành cũng không phải Đăng Thiên Lâm thần công và Cùng huyết quyền có thể so sánh được. Bởi vậy, Tô Lăng phỏng đoán, Tam Hận Tuyệt Sát công này hẳn là võ công cao cấp hơn Đăng Thiên Lâm thần công và Cùng huyết quyền rất nhiều. Võ công của thế giới này hẳn là có sự phân chia cao thấp rõ ràng. Cấp thấp chính là loại Đăng Thiên Lâm thần công và Cùng huyết quyền này, điều kiện đặc biệt cần thiết khó khăn, nhưng không quá đáng, sau khi luyện thành hiệu quả tăng cường bình thường. Hai môn võ công này coi như đều luyện đến cảnh giới thứ ba, hiệu quả tăng cường cho bản thân cũng chỉ tương đương với cảnh giới thứ nhất của Tam Hận Tuyệt Sát công. Mà Lương Thiếu Tông đã bắt đầu hoàn thành nghi thức cảnh giới thứ ba của Tam Hận Tuyệt Sát công, hiển nhiên là đã luyện thành cảnh giới thứ nhất và thứ hai trước đó. Tuy nhiên, Tam Hận Tuyệt Sát công loại võ công cao cấp này, điều kiện đặc biệt cần thiết lại quá hà khắc. Thiên tai và địa hại đều là có thể gặp nhưng không thể cầu, ai cũng không biết khi nào sẽ xảy ra, địa điểm xảy ra ở đâu. Cho nên, muốn luyện thành Tam Hận Tuyệt Sát công rất khó. Lương Thiếu Tông cũng là đã sống hơn nửa đời người mới may mắn gặp được, đồng thời bởi vì không lâu trước gia đình gặp đại biến, một lòng muốn khôi phục môn đình, lúc này mới sớm đem Tam Hận Tuyệt Sát công luyện đủ vạn lượt, trăm ngàn lượt và sau đó là 1 triệu lượt. Đối với điều này, Tô Lăng không hề mơ tưởng xa vời một lòng muốn luyện thành Tam Hận Tuyệt Sát công. Ngược lại, hắn căn bản không hề nảy sinh một chút ý nghĩ nào về việc luyện môn tà công này. Trong đó cố nhiên có nguyên nhân thiên tai và địa hại khó gặp, nhưng còn có một nguyên nhân chính là hắn ở thế giới này không có người thân. Tuy thân phận A Hào này có người thân ở quê nhà, nhưng Tô Lăng lại không có tình cảm với cha mẹ của hắn ta. Tam Hận Tuyệt Sát công, sau khi Tô Lăng xem xong, từ những điều kiện đặc biệt cần thiết, đã tổng kết ra kết luận là môn tà công này cần có sự thù hận, hận thiên tai, hận địa hại, sau đó hận nhân họa. Người không có cảm xúc như Tô Lăng nhất định không thể luyện được môn tà công này, vả lại, điều kiện đặc biệt hà khắc lại phiền phức, có thời gian tìm kiếm những điều kiện này, không bằng luyện thêm một chút võ công cấp thấp. Đây chính là ý tưởng thực sự của Tô Lăng. Đối với người có được năng lực bản thân toàn chi như hắn mà nói, những võ công cấp thấp không phiền phức mới là lựa chọn tối ưu. Quân phiệt của thế giới này cũng không thoát khỏi tư lợi của bản thân. Mỗi môn phái và võ quán đều quản thúc võ công mà mình nắm giữ rất nghiêm ngặt, nói chung, chỉ có người thân cận mới được truyền thụ bí quyết đột phá thực sự, truyền miệng, không lưu lại trên giấy tờ. Đối với đệ tử, thường thì sẽ kèm cặp cho đến khi gần đạt, rồi đưa đối phương đến luyện công đột phá trong điều kiện đặc biệt, không nói bí quyết. Người bình thường, cả đời đều rất khó được biết bí quyết của một môn võ công, chứ đừng nói là nhiều môn. Nhưng với Tô Lăng có năng lực bản thân toàn chi, chỉ cần có liên quan với đối phương là có thể xem xét bí quyết luyện võ công từ thông tin về cuộc đời của đối phương. Những môn phái và võ quán kia đối với hắn mà nói, giống như mở rộng cửa tùy ý hắn học miễn phí. Tuy hiệu quả tăng cường của mỗi môn võ công cấp thấp đều bình thường, nhưng góp gió thành bão, chỉ cần luyện đủ nhiều võ công cấp thấp, đem những hiệu quả tăng cường đó cộng lại, tự nhiên cũng có thể nâng cao thực lực của hắn đến một hoàn cảnh vô cùng khủng bố. Đến lúc đó, có thể thử đánh khắp thiên hạ. Đây chính là kế hoạch mà Tô Lăng đã nảy ra trong đầu ngay từ đầu, sau khi hiểu rõ và nghiệm chứng võ công của thế giới này. Sau đó, hắn cũng không chỉ hoãn nữa, quay người đi xuống núi. Cảnh giới thứ nhất của Đăng Thiên Lâm thần công đã luyện thành, nghiệm chứng được tính thật giả của võ công. Như vậy tiếp theo, chính là tìm kiếm địa điểm sườn núi, điều kiện đặc biệt cần thiết cho cảnh giới thứ hai của Đăng Thiên Lâm thần công. Mặt khác, cũng nên bắt tay vào chuẩn bị nguyên liệu luyện công cho cảnh giới thứ nhất của Cùng huyết quyền. Thời hạn nhiệm vụ 2 năm nhìn như rất dài, nhưng nếu đi theo con đường tích lũy võ công cấp thấp này, quả thực cần phải tranh thủ thời gian một chút. Cũng chính vào lúc Tô Lăng bắt đầu tìm kiếm địa điểm luyện công thích hợp và bắt tay vào chuẩn bị máu tươi của 10 con chim, những binh lính thủ hạ của quân phiệt địa phương Lưu đại soái, lấy thành Nam Trạch làm trung tâm, cũng cuối cùng đã bắt đầu hành động. Từng bức chân dung A Hào được treo thưởng giá cao và dán ở các thành phố và thị trấn trong khu vực này. Các con đường lớn ra khỏi tỉnh cũng nhao nhao bị thiết lập trạm kiểm soát, để phòng A Hào lái xe rời đi. Đương nhiên, tuy đối phương có xe, nhưng lượng dầu dự trữ của chiếc xe cũ kỹ hoàn toàn không đủ để chạy đường dài. Muốn nạp nhiên liệu thì phải đến những địa điểm đặc biệt ở các thành phố lớn, chỉ cần đến những nơi này thì đều là người của Lưu đại soái. Còn nếu không lái xe, dựa vào đi bộ để rời khỏi tỉnh thì không phải là chuyện 10 ngày nửa tháng. Trong khoảng thời gian này,
không nói đến những chuyện khác, cũng phải ăn uống chứ. Trong núi sâu hoang dã không có nhiều đồ ăn thức uống như vậy. Hơn nữa, một khi đốt lửa trong núi sâu hoang dã, sẽ lập tức bốc lên khói bếp, rất dễ bại lộ vị trí của bản thân. Mặt khác, những người đồng hành giống như Trần Gia Minh và A Hào, sau khi nhìn thấy A Hào bị treo thưởng giá cao cũng nhao nhao hai mắt tỏa sáng, trong lòng nảy sinh ý đồ. Đồng thời, môn chủ Thiên Lâm môn Lương Thiếu Tông cũng tự mình phái người đi về phía quê quán của A Hào, hắn muốn đưa người thân của A Hào đến Thiên Lâm môn, ép đối phương phải lộ diện. Mà động thái lớn lần này cũng lập tức thu hút sự chú ý của rất nhiều thế lực trong tỉnh. Những thế lực này đều hiếu kỳ, A Hào này rốt cuộc là ai, lại chọc đến Thiên Lâm môn, khiến Lưu đại soái phải ra tay rầm rộ như vậy. Một số thế lực thậm chí còn nảy sinh ý định bắt lấy người này, hỏi thăm một phen. Trong lúc nhất thời, thân phận A Hào mà Tô Lăng đang đóng vai, nhanh chóng có được chút danh tiếng trong tỉnh. Người kia là ai vậy? Sao khắp nơi đều là chân dung truy nã hắn? Giá treo thưởng cao như vậy, nhìn thấy cung cấp manh mối, xác nhận không sai liền cho 100 đồng bạc, có thể bắt được trực tiếp 1000 đồng bạc. Chậc chậc chậc, nếu ta có thể bắt được hắn thì phát tài rồi. Nhìn cái bộ dạng quỷ quái này liền biết là Giang Dương đại đạo, chắc chắn lại là làm chuyện đại án gì đó. Loại người này hung ác cực kỳ, ngươi muốn kiếm phần thưởng này sao? Chỉ sợ ngươi có mệnh kiếm, không có mệnh tiêu. A Hào lần này nổi tiếng rồi, tên tuổi xem như đã lan truyền khắp tỉnh Quan Nam, lần này không chết, chắc chắn sẽ nổi tiếng. Nghĩ nhiều quá, ta nghe nói lần này là môn chủ Thiên Lâm môn dùng nhiều tiền ủy thác Lưu đại soái truy nã hắn. Toàn bộ tỉnh Quan Nam này đều là địa bàn của Lưu đại soái, hắn ta có chắp cánh cũng khó thoát. Hít, Thiên Lâm môn tại sao phải truy nã hắn? Thiên Lâm môn cũng coi là một phương hào cường, không có lý do gì lại nhằm vào loại tiểu nhân vật này mà làm to chuyện. Nghe nói A Hào và A Minh hai người này, lần này trực tiếp lừa giết con trai của môn chủ Thiên Lâm môn. Hít, ngưu bức. Ở các thành phố lớn của tỉnh Quan Nam, những nơi dán chân dung truy nã Tô Lăng đều là những cuộc bàn tán xôn xao. Ngay cả các hương trấn và huyện xung quanh những thành phố này cũng không ngoại lệ. Cung cấp manh mối bắt được người liền có 100 đồng bạc, nếu có thể trực tiếp bắt được người, càng có 1000 đồng bạc tiền thưởng lớn. Phải biết, 1 đồng bạc tương đương với 100 đồng tiền, mà 3 đồng tiền là có thể ăn một bát mì ở ven đường. 1000 đồng bạc tương đương với 100.000 đồng tiền, đối với người bình thường mà nói, đó thực sự là một khoản tiền lớn. Lực lượng treo thưởng mạnh mẽ như vậy, tự nhiên khiến vô số người kích động. Tuy nhiên, lúc này, vị tội phạm truy nã đang bị dán chân dung khắp nơi, lại đang lấy một bộ mặt thượng lưu mặc âu phục phẳng phiu, đem chiếc xe cũ kỹ của mình chắn ngang trên một con đường. Mà hắn thì cởi áo khoác ngoài, để lộ áo lót, sắn tay áo, mở nắp capo, chôn thân kiểm tra gì đó. Quá trình này kéo dài một lát, sau đó, một chiếc xe cũ kỹ cùng loại từ đầu đường chậm chậm lái tới. Chiếc xe cũ kỹ cùng loại này ban đầu chạy với tốc độ bình thường, nhưng khi nhìn thấy chiếc xe chắn ngang đường, lập tức bắt đầu giảm tốc độ, sau đó dừng lại cách chiếc xe chắn ngang đường không xa. Sau đó, từ ghế lái phụ của xe bước xuống hai thanh niên mặc áo khoác ngắn màu đen, một người trong số đó nhíu mày hô to: "Này, làm gì vậy, chắn giữa đường, mau rời đi." Hai thanh niên có thân hình cường tráng, bên trong áo khoác ngắn màu đen là áo lót trắng, hai người khi đi tới, cố ý xốc áo khoác ngắn màu đen lên, để lộ súng đeo ở thắt lưng, để thể hiện thân phận và vũ lực của bản thân. Tuy nhiên, những người có thể lái xe, bọn họ không có việc gì cũng không muốn trêu chọc, nhất là đối phương trông vẫn là một người thuộc tầng lớp thượng lưu. Xin lỗi, xe đi đến một nửa đột nhiên chết máy, lúc đó vừa chuẩn bị quay đầu xe lại. Tô Lăng nghe thấy tiếng la của hai thanh niên, vội vàng xin lỗi. Nghe Tô Lăng nói, hai thanh niên đều nhíu mày, người vừa mới lên tiếng lại mở miệng hỏi, anh bao giờ mới sửa xong? Tô Lăng lập tức lộ vẻ khó xử, trả lời, tôi kỳ thực không hiểu nhiều về sửa xe, không biết có vấn đề ở đâu, hai vị huynh đệ có biết sửa xe không? Nói đến đây, hắn chờ mong nhìn về phía hai thanh niên. Tuy nhiên, hai thanh niên nghe vậy, lại nhíu mày nhíu chặt hơn, không nói chuyện. Một thanh niên khác không nhịn được nói, chúng ta biết sửa cái dám gì? Không biết sửa thì rời xe sang một bên, để chúng ta đi qua, chúng ta đang vội. Cái này, được thôi. Tô Lăng nghe vậy, cúi đầu nhìn khẩu súng lục sắt ở thắt lưng của hai người, cuối cùng chỉ có thể cười gượng gật đầu. Sau đó, liền thấy hắn trở lại trước chiếc xe cũ kỹ đang chắn ngang đường, đóng nắp capo lại, rồi bắt đầu nâng xe ở vị trí đầu xe. Nhưng mặc dù hắn có dùng sức thế nào, nhấc đến đỏ bừng cả mặt, gân xanh nổi lên, lại cũng không thể nhấc chiếc xe cũ kỹ lên được, ngược lại bản thân lại mệt đến thở hồng hộc. Hai thanh niên thấy vậy, đang vội nên vẻ mặt đầy không kiên nhẫn, một trong hai thanh niên mắng, các ngươi, những người thuộc tầng lớp thượng lưu này thật là vô dụng. Cái này cũng không nhấc lên được, A Khôn, đến giúp một tay, nhấc xe ra cho hắn. Nói xong, liền bắt đầu sắn tay áo, đi về phía đầu xe chỗ Tô Lăng. Một thanh niên khác lên tiếng, rồi cũng đi theo, vừa đi vừa sắn tay áo. Cảm ơn. Tô Lăng mệt đến là người, vẻ mặt cảm kích, không ngừng nói cảm ơn. Rất nhanh, hai thanh niên đi đến trước đầu xe cũ kỹ, ba người đứng cạnh nhau, Tô Lăng ở giữa, hai thanh niên mỗi người một bên, cúi người xuống định nhấc xe. Nhưng ngay khi hai thanh niên cúi người xuống, Tô Lăng vốn đang sắn tay áo, trên tay không có gì, đột nhiên hai tay vung lên.
Một cây gậy điện và một con dao gọt trái cây bỗng nhiên xuất hiện trong tay trái và tay phải của hắn. Sau một khắc, liền thấy hắn tay trái cầm gậy điện, mở công suất lớn nhất, một côn dí vào người thanh niên bên trái, khiến đối phương điện giật toàn thân run rẩy. Đồng thời, tay phải hắn cầm dao gọt trái cây theo kiểu cầm ngược, nhanh như chớp phập một tiếng, đâm vào cổ thanh niên bên phải. Tách tách tách. Gậy điện phát ra âm thanh dòng điện tách tách, thanh niên bên trái run rẩy toàn thân một lúc, bịch một tiếng ngã xuống đất, bị điện giật ngất xỉu. Mà thanh niên bên phải bị dao gọt trái cây đâm vào cổ, cơn đau dữ dội bất ngờ khiến hắn ta giật mình lùi lại, chân liên tiếp lùi về phía sau, toàn thân càng là trợn mắt, sợ hãi nhìn Tô Lăng, hai tay ôm lấy cổ đang không ngừng chảy máu, trong miệng chỉ có thể phát ra âm thanh ách ách ách. Sau khi Tô Lăng ra tay, liền chậm rãi tắt gậy điện, đặt lên nắp capo, sau đó nhìn thanh niên đang không ngừng lùi lại, giơ một ngón tay lên miệng, cười nói, "Xịt, rất nhanh thôi, đau khổ sẽ qua." Theo lời hắn nói, thanh niên đang liên tiếp lùi lại cuối cùng chân mềm nhũn, ngã ngửa ra đất. Sau khi co giật vài cái, hai mắt trợn to nhìn lên bầu trời, không còn hơi thở. "Đừng trách ta, muốn trách chỉ có thể trách các ngươi là người của Thiên Lâm môn." Tô Lăng liếc nhìn thanh niên đã tắt thở, rồi lại quay đầu liếc nhìn thanh niên bị điện giật ngất, vẻ mặt thờ ơ nói: "Hai người này chính là những đệ tử của Thiên Lâm môn mà môn chủ Lương Thiếu Tông phái đến quê quán của nguyên thân A Hào của hắn, với ý đồ bắt giữ người thân của A Hào để uy hiếp buộc hắn phải lộ diện." Sau khi Tô Lăng biết được thông tin này qua phản hồi của bản thân Toàn Chi, liền tiện tay đến chặn giết. Đệ tử Thiên Lâm môn, luyện cảnh giới thứ nhất và thứ hai của Cuồng Huyết Quyền. Coi như đã luyện thành cảnh giới thứ hai, cũng chỉ là tăng thuộc tính sức mạnh lên 0.7, cộng thêm một tiêu chuẩn của người bình thường, cũng chỉ có 1.7. Mà thuộc tính sức mạnh của Tô Lăng tuy là 1.35, nhưng thuộc tính nhanh nhẹn và thể lực của hắn cũng là 1.35, trí lực sau khi luyện thành cảnh giới thứ nhất của Đăng Thiên Lâm thần công là ngày mùng 1 tháng 2. Chênh lệch giữa hai bên trước đó không lớn, đối phương trong tình huống luyện thành cảnh giới thứ hai cũng chỉ có thuộc tính sức mạnh cao hơn hắn 0.35. Nhưng tổng hợp lại, thể chất của hắn vẫn mạnh hơn đệ tử Thiên Lâm môn đã luyện thành cảnh giới thứ hai. Lại thêm có lòng tính toán trước, đánh lén, việc giải quyết hai đệ tử Thiên Lâm môn không thể dễ dàng hơn. Tuy Tô Lăng không có tình cảm gì với cha mẹ của thân phận A Hào này, nhưng đã dấn thân vào đối phương, trong tình huống có năng lực, hắn vẫn không muốn gây thêm phiền phức cho người thân của thân phận này. Nếu như lần này là Lương Thiếu Tông đích thân ra tay, đối phương đã luyện Tam Hận Tuyệt Sát công đến cảnh giới thứ hai, hai tầng cường thân gia trì, các thuộc tính cơ thể tính ra đạt đến 3. Trong tình huống này, Tô Lăng tuyệt đối sẽ không đến chặn giết. Đến lúc đó coi như đối phương có bắt người thân của A Hào để ép hắn lộ diện, hắn cũng sẽ không xuất hiện, chỉ có thể báo thù cho người thân của hắn sau này. Tuy nhiên, hiện tại tuy đã chặn giết nhóm đệ tử Thiên Lâm môn này, nhưng cũng chỉ là trị ngọn không trị gốc. Lương Thiếu Tông nếu biết được, chắc chắn sẽ lại phái nhóm tiếp theo, hoặc là đích thân ra tay. Nhưng Tô Lăng muốn chính là khoảng thời gian trước khi Lương Thiếu Tông biết được. Sau khi hắn chặn giết hai tên đệ tử Thiên Lâm môn này ở đây, đợi lát nữa hủy thi diệt tích, Lương Thiếu Tông muốn biết chuyện hai người đã chết cần một khoảng thời gian. Đó chính là khoảng thời gian đối phương đi đến quê quán của A Hào, rồi quay trở lại. Mà quê quán của A Hào là Thâm Sơn cùng cốc, ô tô không thể vào được, phải đi đường núi rất lâu. Trong thời đại giao thông không phát triển này, đi và về, ít nhất cũng phải 10 ngày nửa tháng. Đến lúc đó, nếu Lương Thiếu Tông biết được rồi lại phái người, hoặc là hắn ta đích thân đi, lại là 10 ngày nửa tháng. Đây là kết quả tốt nhất. Còn nếu Lương Thiếu Tông không đích thân đi, mà lại phái người, Tô Lăng lại có thể có lòng tính toán trước tiến hành chặn giết, kéo dài thời gian này. Mà trong khoảng thời gian này, nếu Tô Lăng chăm chỉ luyện công, không chừng có thể nâng thuộc tính sức mạnh và trí lực của cơ thể lên gần 2. Đến lúc đó, lại mượn nhờ năng lực bản thân Toàn Chi và kỹ năng đã nắm giữ, không chừng cũng có thể tay đôi với đối phương. Đương nhiên, kỳ thực nếu Tô Lăng muốn giết chết đối phương, cũng không cần phiền phức như vậy. Chỉ cần lại thu thập một chút thông tin, sau đó suy luận một phen, cũng có thể dùng phương thức ngoài ý muốn để giết chết đối phương. Thế giới này tuy có võ công, hơn nữa cũng không giống như võ công bình thường ở thế giới trước, nhưng vẫn thuộc phạm trù người thường. Tô Lăng phải dùng ngoài ý muốn để sắp xếp đối phương cũng không khó. Nhưng lần này, mô hình nhân vật của hắn là cực đạo võ si, dùng võ công trực tiếp đánh chết đối phương mới phù hợp nhất với mô hình nhân vật này. Đã trải qua 2 lần nhiệm vụ, Tô Lăng cũng có phán đoán sơ bộ về đánh giá cấp S. Đánh giá cấp S chủ yếu là lấy độ hoàn thành nhiệm vụ và độ hoàn hảo của mô hình nhân vật làm tham khảo chính, thiếu một thứ cũng không được. Bởi vậy, Tô Lăng mới phải tốn nhiều công sức như vậy. Tiếp theo chính là chuyên tâm luyện công. Sau khi tận tình giúp đỡ chặn giết đệ tử Thiên Lâm môn, tiếp theo, Tô Lăng đầu tiên là bồi thêm đao, đem tên đệ tử Thiên Lâm môn khác bị điện giật ngất triệt để giết chết. Sau đó, hắn đem thi thể của 2 tên đệ tử Thiên Lâm môn và 2 chiếc xe di chuyển đến vùng hoang dã gần đó. Ngay sau đó, lại từ chiếc xe cũ kỹ của mình lấy ra chiếc xẻng đã dùng trước đó. Nhanh chóng chôn cất 2 cỗ thi thể, rồi đem chiếc xe của đối phương lái đến gần một cái hố kín đáo, dùng cành cây và cỏ dại che lấp. Làm xong tất cả những điều này, xác nhận trong thời gian ngắn 2 tên đệ tử Thiên Lâm môn này sẽ không bị phát hiện, hắn liền lái chiếc xe cũ kỹ của mình rời khỏi nơi này. 10 ngày sau, bên cạnh một sườn đồi, Tô Lăng đứng ở rìa sườn đồi, chậm rãi thu lại quyền thế.
Cũng chính vào khoảnh khắc hắn thu công, loại cảm giác lạnh lẽo quen thuộc lại lần nữa từ trên trời giáng xuống, từ đỉnh đầu hắn chui vào, lan tỏa toàn bộ đại não. Hắn chỉ cảm thấy trong đầu một trận minh mẫn, đồng thời, trong mắt hắn cũng hiện lên một thông tin động thái trò chơi. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã đột phá Đăng Thiên Lâm Thần Công cảnh giới thứ 2, trí lực cộng 0.3. Trải qua 10 ngày rèn luyện, hắn cuối cùng đã luyện đủ 1000 lượt Đăng Thiên Lâm Thần Công ở sườn đồi, đã luyện thành cảnh giới thứ 2. Tiếp theo cảnh giới thứ 3 cần ở trên không trung 10.000 mét, điều này trong thời đại này quả thực có chút khó, với tình hình trước mắt, chỉ sợ khó mà làm được. Vừa đi xuống sườn đồi, Tô Lăng vừa suy nghĩ kế hoạch tiếp theo, như vậy, Đăng Thiên Lâm Thần Công tạm thời gác lại một chút, tiếp theo bắt đầu luyện cùng huyết quyền. Sau khi quyết định tạm thời gác lại Đăng Thiên Lâm Thần Công và bắt đầu luyện cùng huyết quyền, Tô Lăng liền bắt đầu mỗi ngày ngụy trang thành những diện mạo khác nhau, đi đến các chợ bán gà vịt ngan ở các hương trấn và huyện lân cận để mua máu tươi. Máu tươi của 10 con chim vẫn là rất dễ tìm. Thời đại này tuy sản vật không phong phú, nhưng các chợ bán gia cầm sống ở các hương trấn và huyện, mỗi ngày giết mấy chục con gà vẫn là có. Tô Lăng mỗi ngày hoặc đóng vai thành quản gia của một gia đình giàu có, hoặc đóng vai thành tiểu nhị của quán rượu, hoặc là kế toán, đầu bếp, mỗi ngày đều đi mua máu tươi của 10 con chim. Những người bán gà trong chợ kia tuy kỳ quái tại sao lại có người muốn mua máu của 10 con gà vịt ngan khác nhau, nhưng Tô Lăng lại không mặc cả, trả tiền cũng dứt khoát, trong lòng bọn họ tuy kỳ quái, nhưng cũng không nói gì. Cứ như vậy, Tô Lăng vô cùng thuận lợi, mỗi ngày đều có máu tươi của 10 con chim để luyện cùng huyết quyền. Cùng huyết quyền không giống với Đăng Thiên Lâm Thần Công, không cần phải ở những hoàn cảnh đặc biệt như đỉnh núi hoặc sườn đồi, chỉ cần có máu tươi của 10 loài chim là có thể luyện ở khắp mọi nơi. Bởi vậy, khi Tô Lăng bắt đầu luyện, không cần phải cẩn thận từng ly từng tí như khi luyện Đăng Thiên Lâm Thần Công, tiến độ cũng nhanh hơn rất nhiều. Khi luyện Đăng Thiên Lâm Thần Công, Tô Lăng ban đầu chưa quen thuộc, lại là ở dưới chân núi gập ghềnh, phải mất gần 2 ngày mới luyện xong 100 lượt. Mà sau khi rèn luyện, hắn ở sườn đồi tuy nguy hiểm, nhưng dưới chân lại bằng phẳng, một ngày là có thể luyện được hơn 100 lượt, 10 ngày là có thể luyện xong 1000 lượt. Đây là trong tình huống phải phân tâm, luôn chú ý không để bị ngã xuống sườn đồi. Sau khi cùng huyết quyền không có hạn chế về hoàn cảnh nguy hiểm như đỉnh núi và sườn đồi, Tô Lăng ngay ngày đầu tiên đã có thể luyện gần hơn 160 lượt. Mà sau khi càng luyện càng quen thuộc, hắn một ngày là có thể luyện hơn 200 lượt. Thế là, chỉ trong 5 ngày ngắn ngủi, Tô Lăng đã luyện thành cảnh giới thứ nhất của cùng huyết quyền. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã đột phá cùng huyết quyền cảnh giới thứ nhất, sức mạnh cộng 0.2. Khi lượt thứ 1000 thu công, trong mắt Tô Lăng hiện lên thông tin như vậy. Đồng thời, nắm đấm của hắn, nơi đã bôi máu tươi của 10 con chim, bằng mắt thường có thể thấy nổi lên từng đường gân xanh tím, kéo dài từ nắm đấm đến cánh tay, thậm chí cả thân trên, cuối cùng biến mất. Tô Lăng thì cảm thấy rõ ràng sức mạnh của cơ thể tăng lên. Ở thế giới trò chơi trước, hắn đã mất 8 tháng để luyện phương pháp hô hấp, tăng cường thuộc tính cơ thể lên hơn 3/10, nhưng đó là tăng cường từng chút một, không có cảm giác đặc biệt rõ ràng. Không giống như cùng huyết quyền, sau khi luyện thành, đột nhiên liền tăng cường 2 phần sức mạnh. Loại cảm giác này cực kỳ thoải mái. Tô Lăng có chút thích loại cảm giác này. Tiếp theo, liền muốn đi tìm các võ quán và môn phái để học trộm. Sau khi luyện thành cảnh giới thứ nhất của cùng huyết quyền, Tô Lăng không có ý định tiếp tục luyện cảnh giới thứ hai. Luyện cảnh giới thứ nhất chỉ cần máu tươi của 10 con chim bôi lên nắm đấm, luyện 1000 lượt là được. Nhưng luyện cảnh giới thứ hai lại cần máu tươi của trăm loài thú bôi lên nắm đấm, luyện 1 vạn lượt. Tăng cường thuộc tính sức mạnh cũng chỉ có 3 phần. Tô Lăng đã tính toán trong lòng, hắn luyện thành cảnh giới thứ nhất của cùng huyết quyền chỉ cần 5 ngày, nhưng nếu muốn luyện thành cảnh giới thứ hai thì cần phải mất 40-50 ngày, quá lãng phí thời gian. Hơn nữa, mỗi ngày phải có máu tươi của trăm loài thú cũng vô cùng phiền phức. Chi bằng lại luyện một môn võ công mới khác. Người khác có thể nắm giữ bí quyết của một môn võ công và luyện thành đã là vô cùng hiếm có, muốn có được môn võ công thứ hai, có thể nói là khó càng thêm khó. Nhưng Tô Lăng có được năng lực bản thân toàn tri, có thể nhìn trộm bí quyết võ công từ thông tin về cuộc đời của đối phương, lại không có lo lắng về phương diện này. Bởi vậy, học trộm tất cả các võ công cấp thấp, chỉ luyện cảnh giới thứ nhất, dùng thời gian ngắn nhất để tăng cường các thuộc tính cơ thể mới là biện pháp tối ưu hóa lợi ích. Trước kia Tô Lăng cũng đã nghĩ kỹ, đem Đăng Thiên Lâm Thần Công luyện đến cảnh giới thứ hai cũng là vì cảnh giới thứ hai của môn võ công này chỉ cần luyện 1000 lượt là được. Nghĩ đến đây, Tô Lăng cũng không chỉ hoãn nữa, đi về phía thành phố lớn nhất gần đó, thành Nam Trạch. Thành Nam Trạch, Thiên Lâm môn. Trong sân luyện võ, một đám đệ tử đổ mồ hôi như mưa, luyện quyền dưới ánh mặt trời chói chang. Lương Thiếu Tông ngồi ở nơi râm mát cách đó không xa, vừa thưởng trà, vừa nhìn đám đệ tử trong sân luyện võ. Nhìn như đang khảo sát tiến độ luyện quyền của các đệ tử, nhưng trên thực tế chẳng qua chỉ là làm màu một chút mà thôi. Thu huyết quyền mà hắn đã đổi tên từ cùng huyết quyền, không nắm giữ bí quyết thực sự của môn võ công này, coi như có luyện cả đời cũng không thể luyện thành cảnh giới thứ nhất, sức mạnh tăng cường chỉ có thể dựa vào rèn luyện tự nhiên mà tăng lên. Ngày thường, hắn làm ra vẻ khảo sát tiến độ, kỳ thực chẳng qua là làm cho những đệ tử này thấy. Chỉ khi tâm trạng hắn tốt, hoặc là có đệ tử quả thực đã có công hiến nổi bật cho môn phái, ví dụ như giúp hắn hoàn thành một việc nào đó, hoặc là quyên góp tiền tài cho môn phái,
Hắn mới đề bạt những đệ tử này, đưa đến phòng luyện công đặc biệt mà hắn đã chuẩn bị, dùng bí quyết của Cùng Huyết Quyền để giúp đối phương huấn luyện cho đến khi luyện thành. Không riêng gì hắn, các môn phái và võ quán lớn đều như vậy. Đây đã là quy tắc ngầm trong giới võ lâm. Cái gọi là dạy hết cho đệ tử, chết đói sư phụ. Bí quyết võ công thực sự, làm sao có thể giao cho những người không thân không quen này. Hắn còn tốt, ít nhất còn dạy cho con trai. Có người thậm chí còn không dạy cho con trai, trực tiếp mang súng mổ. Đáng tiếc thằng nhóc kia không nên thân, không chịu được khổ luyện quyền, 1000 lượt là có thể tăng lực 2 phần. Chuyện tốt như vậy cũng không chịu luyện, còn nói cái gì mà hiện tại là thời đại của súng ống đạn dược, võ công đã sớm bị đào thải. Coi như có luyện đến cảnh giới thứ 3 thì sao? Đối mặt với súng ống, chẳng phải cũng chỉ là chuyện của một phát súng sao? Đối với người từ nhỏ đã sinh sống ở Thiên Địa môn, trải qua thời kỳ huy hoàng nhất của Thiên Địa môn và võ công như hắn mà nói, điều này coi như là chạm vào vảy ngược trong lòng hắn. Nếu không phải như vậy, hắn cũng sẽ không hạ quyết tâm đến vậy. Súng ống đạn dược cố nhiên lợi hại, nhưng thực lực bản thân cũng vô cùng quan trọng. Trên đời không phải ai cũng có súng ống đạn dược, trong phần lớn tình huống, nắm đấm vẫn có thể nói lý. Huống hồ, súng ống đạn dược cũng không phải là vô địch. Chỉ cần hắn giết A Hào đó, luyện thành cảnh giới thứ 3 của Tam Hận Tuyệt Sát Công, đến lúc đó 3 tầng cường thân gia trì, chỉ cần khoảng cách không quá xa, hắn cũng có thể giết chết đối phương trước khi đối phương nổ súng, khiến cho súng ống đạn dược của đối phương không thể phát huy tác dụng. Nghĩ tới đây, Lương Thiếu Tông không khỏi tính toán thời gian một chút trong lòng, sau đó, lông mày hắn lập tức nhíu lại. A Khôn và A Đào sao còn chưa trở về? Hai tên đệ tử đáng tin cậy nhất của hắn đã đi đến quê quán của A Hào kia nửa tháng rồi, theo thời gian tính ra, hẳn là cũng sắp phải trở về. Thế nhưng hai người này đến bây giờ vẫn chưa trở về, người cũng không có tin. Còn có, ban đầu hắn cho rằng sau khi ủy thác Lưu đại soái công bố treo thưởng, coi như không thể nhanh chóng bắt được A Hào kia, nhưng nhiều ngày như vậy trôi qua, ít nhiều cũng phải có chút tin tức mới đúng. Nhưng căn bản không có. Có người bình thường cung cấp manh mối, nhưng căn cứ vào sự thẩm tra đối chiếu của bên Lưu đại soái hoặc bên hắn, toàn bộ đều là manh mối giả, căn bản không phải là người mà hắn muốn tìm. Mà những nhân sĩ chuyên nghiệp về phương diện này, căn bản không có bất kỳ tin tức gì. Điều này khiến Lương Thiếu Tông ý thức được có chút không đúng. A Hào này dường như còn xảo quyệt hơn hắn tưởng tượng. Trầm ngâm một lát, Lương Thiếu Tông ngoắc gọi hai tên đệ tử, phân phó nói, A Khôn và A Đào đến bây giờ vẫn chưa trở về. Hai người lại đi đến quê quán của A Hào kia xem sao, gặp được hai người bọn họ thì tốt, nếu không gặp được, thì do các ngươi đem người nhà của A Hào kia đến đây. Mặt khác, đến chỗ nào có điện thoại thì gọi cho ta báo bình an, rõ chưa? Hai tên đệ tử kia nghe vậy, liếc nhìn nhau, rồi nhao nhao vẻ mặt mừng rỡ đáp, sư phụ, chúng con hiểu rồi. Nếu bọn họ đem A Hào, kẻ đã giết thiếu môn chủ, đến, như vậy có nghĩa là đã hoàn thành việc mà sư phụ lão nhân gia đã làm. Điều này cũng có nghĩa là bọn họ có thể nhận được sự chỉ điểm thực sự của sư phụ lão nhân gia, nhận được chân truyền. Điều này làm sao có thể khiến hai người không vui? Đi đi. Lương Thiếu Tông thấy hai người trả lời, liền khoát tay, bảo hai người đi làm việc. Hắn kỳ thực có chút muốn đích thân đi qua, nhưng như vậy sẽ lộ ra vẻ hắn quá mức sốt ruột, có thể sẽ gây ra sự chú ý mà hắn không mong muốn. Nếu như bị người ta đoán ra hắn làm như vậy là vì đột phá một nghi thức tà công nào đó, thanh danh xấu thì không nói. Bị những cái gọi là chính đạo thảo phạt, bị kẻ thù cố ý phá hoại, đó mới gọi là không bù được mất. Bởi vậy, hắn quyết định vẫn là lại phái hai tên đệ tử đi qua. Hy vọng là ta nghĩ nhiều. Sau khi hai tên đệ tử rời đi, Lương Thiếu Tông nhìn bóng lưng của hai người, nhíu mày lẩm bẩm. Thành Nam Trạch là thành phố cấp 2 của tỉnh Quan Nam, quy mô không lớn cũng không nhỏ, xung quanh có các hương trấn và huyện, tổng cộng có mấy trăm ngàn người. So với Quan Nam thành, thành phố lớn nhất của tỉnh Quan Nam, tự nhiên là không thể sánh được, nhưng cũng là một trong số ít thành phố của tỉnh Quan Nam. Mà ở thành Nam Trạch, có 18 võ quán và môn phái, trong đó lại lấy Thiên Lâm môn là nhất. Ở toàn bộ tỉnh Quan Nam, nhắc đến Nam Trạch, Thiên Lâm môn, rất nhiều người đều đã từng nghe nói, nếu là chuyện nhỏ, cơ bản đều sẽ nể mặt một chút. Ngày hôm đó ở thành Nam Trạch, cũng giống như trước kia, vận hành theo hệ thống đô thị của chính nó. Mọi người nên làm việc thì làm việc, nên đi học thì đi học, nên làm cu li thì làm cu li, nên sống phóng túng thì vẫn sống phóng túng. Trên đường phố, từng người kéo xe, người đánh xe kéo xe lẫn trong đám người, tiếng giao hàng của các quán nhỏ không dứt bên tai, người đến người đi vô cùng chen chúc. Thỉnh thoảng, một chiếc xe buýt từ xa lái tới, khiến một số đông người trên đường phố tránh ra, đồng thời cũng khiến một số đông người xông tới, mua vé lên xe. Mà khác với sự chen chúc ở phía trước xe khi lên xe, số lượng người xuống xe ở đuôi xe lại rất ít, bởi vậy lộ ra đặc biệt trật tự. Một người đàn ông mặc âu phục màu đen, đi giày da, đầu đội mũ phớt rộng vành, tay cầm cặp công văn, Tô Lăng, từ trên xe điện bước xuống, đi về phía một đám người đánh xe kéo đang dừng lại nghỉ ngơi ven đường. Những người đánh xe kéo đều rất tinh mắt, nhìn thấy Tô Lăng đi về phía họ, đồng thời cách ăn mặc không giống người nghèo khổ, lập tức liền đứng dậy bắt đầu chào mời. Tiên sinh, đi đâu ạ? Tiên sinh, đi đâu? Lên xe tôi đi, ở đây tôi nhanh nhất. Này, lão La, quá đáng rồi đấy, chào mời thì chào mời,
Cái gì mà anh nhanh nhất? Chẳng lẽ những người khác không bằng anh sao? Những lời nói lao nhao liên tiếp vang lên trong đám người đánh xe kéo. Tô Lăng không để ý đến những người này, tùy ý lên một chiếc xe kéo của một thanh niên nhìn cường tráng, nói, đi Thần Thối Môn. 18 võ quán và môn phái ở thành Nam Trạch, Tô Lăng không cần tự mình nghe ngóng, tùy ý tìm người ở địa phương, xem xét thông tin về cuộc đời của đối phương là biết có những nơi nào. Tuy nhiên, muốn thu thập bí quyết võ công của những võ quán và môn phái này, trước tiên cần phải có liên quan với quán chủ hoặc môn chủ nắm giữ bí quyết võ công, điều này cần phải có một phen thiết kế. Thành Nam Trạch có mấy trăm ngàn người, số người muốn bái nhập 18 võ quán và môn phái này để học bản lĩnh nhiều vô số kể. Ngoại trừ người già, trẻ em và phụ nữ, người trẻ tuổi ít nhất cũng còn lại 1/4 tổng dân số. Có nhiều người trẻ tuổi như vậy, 18 võ quán và môn phái căn bản không lo thiếu đệ tử. Nếu như chỉ lấy thân phận người bình thường tiến vào võ quán và môn phái, nói muốn cầu kiến quán chủ hoặc môn chủ, chỉ sợ là không gặp được. Cho nên, Tô Lăng mới có thiết kế lần này. Chỉ thấy một người có cách ăn mặc thượng lưu như hắn, ngồi xe kéo đến Thần Thối Môn, một trong 18 võ quán. Sau khi xuống xe, hắn gọi lại người đánh xe kéo, bảo đối phương đợi hắn. Sau đó, hắn trực tiếp đi về phía hai tên đệ tử thủ vệ ở cửa lớn của võ quán Thần Thối Môn, từ trong cặp công văn lấy ra một phong thư có dấu sáp nóng, trực tiếp đưa cho đệ tử thủ vệ, từ tốn nói, đem phong thư này giao cho môn chủ của các ngươi Vương Thế Phong, nói là người họ Tô gửi cho hắn. Nói xong, hắn không cần hai môn thủ vệ đệ tử phản ứng, liền quay người rời đi, lên xe kéo, bảo người đánh xe rời đi. Hai tên đệ tử thủ vệ không khỏi ngơ ngác, nhưng nhìn cách ăn mặc thượng lưu của Tô Lăng, lại nhìn phong thư có dấu sáp, phong thư rõ ràng rất có giá trị, hai tên đệ tử này lập tức không dám thất lễ. Một người trong số đó tiếp tục canh cửa, người còn lại thì cầm phong thư này nhanh chóng chạy vào võ quán, đi thẳng đến sân nhỏ nơi môn chủ Vương Thế Phong ở. Sư phụ, có một người vừa rồi bảo con đem phong thư này giao cho ngài. Tên đệ tử này cung kính nói với Vương Thế Phong, môn chủ Thần Thối Môn, đang tựa vào ghế nằm trong sân. Vương Thế Phong là một nam tử trung niên cao gầy. Nghe nói như vậy, lông mày hơi nhíu lại, ai vậy? Vừa hỏi, hắn vừa nhìn về phía đệ tử đưa tin, cũng bị giá trị của phong thư và dấu sáp trên phong thư thu hút, nhíu mày ngồi dậy, nhận lấy phong thư. Một người nhìn có vẻ rất có thân phận, hắn nói đây là người họ Tô gửi cho ngài. Tên đệ tử thủ vệ nhớ lại dáng vẻ của Tô Lăng, nói, họ Tô. Vương Thế Phong nhíu mày, lại không nghĩ ra mình quen biết người họ Tô nào. Mang rất nhiều nghi hoặc, hắn mở phong thư, lấy thư từ bên trong ra. Sau đó, hắn nhìn một lát, hừ, một tiếng hừ lạnh phát ra từ lỗ mũi của hắn. Đồng thời, hắn hất tay, ném phong thư xuống đất, khiển trách đệ tử thủ vệ, sau này loại chuyện này, biết rõ rồi thì đừng đưa vào nữa. Tên đệ tử thủ vệ vô cùng ngạc nhiên. Ban đầu hắn còn tưởng rằng lần này đưa thư tín quan trọng sẽ khiến sư phụ nhà mình nhớ kỹ, thật không ngờ lại có kết quả như vậy. Hắn vô thức nhìn về phía phong thư bị ném trên mặt đất, trên thư viết lít nha lít nhít mấy hàng chữ, nhưng hàng đầu tiên lại viết hai chữ to, khiêu chiến. Phục, một phong thư khiêu chiến lại làm long trọng như vậy. Hắn còn tưởng là chuyện trọng yếu gì chứ. Bị vẻ ngoài và cách đóng gói của phong thư này và vẻ ngoài của người kia lừa gạt, tên đệ tử thủ vệ không khỏi chửi thầm trong lòng. Linh phong thối pháp mà đệ tử Thần Thối Môn luyện tập, bí ẩn cảnh giới đầu tiên của công pháp này, luyện chân ngàn lượt trong gió núi, có thể tìm thấy đường đi, tăng tốc 2 phần, bí ẩn cảnh giới thứ hai, luyện chân vạn lượt trong gió biển, có thể đăng đường nhập thất, tăng tốc 3 phần. Bí ẩn cảnh giới thứ ba, ở nơi giao hội của gió núi và gió biển, luyện chân trăm ngàn lượt, có thể lô hỏa thuần thanh, tăng tốc 10 phần. Ngồi trên xe kéo, đi về phía võ quán tiếp theo, Tô Lăng nhìn thông tin về cuộc đời của Vương Thế Phong trong đầu. Do năng lực bản thân toàn chi phản hồi, bao gồm cả môn võ công linh phong thối mà đệ tử Thần Thối Môn luyện tập. Trong lòng đã có tính toán về môn võ công này luyện như thế nào. Dùng bao bì hoa lệ, lừa gạt những đệ tử thủ vệ kia, để bọn họ không dám thất lễ, nhanh chóng đem thư khiêu chiến giao cho quán chủ hoặc môn chủ. Đây chính là biện pháp mà Tô Lăng muốn thiết lập quan hệ ngoại giao với các môn chủ của 18 võ quán và môn phái ở thành Nam Trạch một cách nhanh nhất. Người ta đều là động vật thị giác, nếu như hắn ăn mặc bình thường đi cầu học quyền, hoặc là cầu kiến các quán chủ và môn chủ của những võ quán và môn phái này, là tuyệt đối không thể gặp được ngay. Nhưng dùng cách này, nhìn như là chuyện trọng yếu, lại được đóng gói hoa lệ, xem xét liền là bỏ ra nhiều tiền, ngược lại có thể dễ dàng lừa gạt những tiểu quỷ canh cổng kia. Thử nghĩ, trong thực tế, một người lái xe sang, toàn thân hàng hiệu, vô cùng có khí chất đến tìm bạn, một bộ dáng có chuyện trọng yếu, bạn sẽ cho rằng đối phương chỉ là đến đùa giỡn với bạn thôi sao? Cho dù trong lòng có cẩn thận đến đâu, chỉ sợ cũng sẽ nghe xem đối phương muốn làm gì rồi nói sau. Tô Lăng lợi dụng chính là loại tâm lý này. Sau đó, hắn lợi dụng cùng một mánh khóe, gửi những bức thư khiêu chiến tương tự đến 17 võ quán và môn phái còn lại ở thành Nam Trạch, bao gồm cả Thiên Lâm môn. Sau đó, cùng ngày liền nhận được sự khen ngợi nhất trí của các đệ tử canh cổng của 18 võ quán và môn phái, cũng thành công thiết lập quan hệ với những quán chủ và môn chủ này, nhìn trộm thông tin về cuộc đời của đối phương, thu được bí quyết tu luyện của hơn 20 môn võ công. Tồi Sơn Trưởng, Cực Thượng Kính, Huyền Quy Pháp, Phi Tinh Trảo, Tàn Phong Phá Không Bộ, ngoài võ công của Thiên Lâm môn, thế mà còn có 24 loại võ công.
Sau khi thu thập xong võ công của 18 võ quán và môn phái ở thành Nam Trạch, Tô Lăng không dừng lại, trực tiếp rời khỏi thành Nam Trạch, lại trở về vùng hoang dã ở các hương trấn và huyện gần thành Nam Trạch. Giờ phút này, hắn đang đứng trước một dòng sông trong vùng hoang dã, nước ngập đến thắt lưng, đếm kỹ những võ công đã thu thập được. Những võ công này đều có những điều kiện đặc biệt khác nhau, có chút khó khăn, nhưng không quá đáng. Hơn nữa đối với Tô Lăng, người chỉ có ý định luyện cảnh giới đầu tiên, muốn giải quyết cũng không khó. Bởi vì hiệu quả tăng cường của võ công khác nhau, có loại là tăng lực, có loại là tăng tốc, còn có loại là tăng thể. Cho nên Tô Lăng hiện tại đang phân loại những võ công này, sắp xếp trình tự luyện võ thuận tiện nhất và nhanh nhất. Mà theo sắp xếp, Tô Lăng cũng phát hiện, trong số những võ công này, vậy mà không có tăng tuệ. Ngoài Đăng Thiên Lâm thần công của Thiên Lâm môn, thế mà không có một môn võ công nào tăng thuộc tính trí lực. Điều này khiến Tô Lăng không khỏi suy nghĩ. Trí lực là tốc độ vận hành của tư duy và phản ứng thần kinh thống nhất, tăng cường trí lực là có thể tăng cường ở hai phương diện này, hai người có sức mạnh, tốc độ và thể chất giống nhau, người có trí lực cao, tốc độ phản ứng nhanh hơn người có trình độ trí lực bình thường, là có thể chống đỡ và giải quyết đối thủ bằng những đòn tấn công mà đối phương không kịp phản ứng. Thiên Lâm môn này có thể xưng tôn trong số 18 võ quán và môn phái ở thành Nam Trạch, nghĩ đến ngoài thực lực của Lương Thiếu Tông, chính là công lao của Đăng Thiên Lâm thần công này. Đương nhiên, Lương Thiếu Tông tự nhiên cũng sẽ không truyền bí quyết thực sự của Đăng Thiên Lâm thần công cho đệ tử, chỉ lấy phương thức khảo nghiệm đệ tử, đưa đệ tử đến đỉnh núi để luyện công, không hiểu ra sao cả luyện thành cảnh giới thứ nhất. Những người kia ở thế giới này lại không có hệ thống trò chơi nhắc nhở, thế là trong mắt những đệ tử này chính là đã nhận được cái gọi là chân truyền. Nhưng trên thực tế, lại là bị Lương Thiếu Tông nắm chặt trong tay. Lương Thiếu Tông này cũng coi là bậc thầy thao túng tâm lý. Lắc đầu, cảm thán một câu, Tô Lăng liền đem những tạp niệm này bỏ qua, bắt đầu chuẩn bị luyện công. Hắn đứng ở trong sông, muốn luyện chính là võ công có thể tăng cường thuộc tính thể lực Huyền Quy Pháp. Bí ẩn cảnh giới đầu tiên của Huyền Quy Pháp, luyện công 800 lượt trong dòng sông chảy xiết, có thể tăng thể 2 phần. Chỉ nghe bùm một tiếng, Tô Lăng lặn xuống nước, bắt đầu luyện công. 5 ngày sau, chúc mừng người chơi Tô Lăng đã đột phá Huyền Quy Pháp cảnh giới thứ nhất, thể lực cộng 0.2. Sau khi luyện thành Huyền Quy Pháp cảnh giới thứ nhất, Tô Lăng lập tức đổi địa điểm, bắt đầu luyện võ công khác. Cứ như vậy, trong những ngày tiếp theo, Tô Lăng cứ ngày qua ngày luyện những võ công đã thu thập được. Mà không chừng khoảng 4-5 ngày, hắn liền có thể luyện thành cảnh giới thứ nhất của một môn võ công, thế là, cứ cách 4-5 ngày, thông tin động thái trò chơi trong mắt hắn lại đổi mới một lần. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã đột phá Tồi Sơn trưởng cảnh giới thứ nhất, sức mạnh cộng 0.2. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã đột phá Cực Thượng Kính cảnh giới thứ nhất, sức mạnh cộng 0.2. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã đột phá Phi Tinh Trảo cảnh giới thứ nhất, nhanh nhẹn cộng 0.2. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã đột phá Tàn Phong Phá Không Bộ cảnh giới thứ nhất, nhanh nhẹn cộng 0.2. Theo từng môn võ công cảnh giới thứ nhất được luyện thành, thuộc tính sức mạnh, nhanh nhẹn và thể lực của Tô Lăng cũng theo đó không ngừng tăng cường. Trong khoảng thời gian này, đáng nhắc tới là hai tên đệ tử mà Lương Thiếu Tông lại phái đến quê quán của A Hào cũng bị Tô Lăng mai phục đánh giết, rồi chôn xác diệt tích. Sau đó, vì một lần vất vả suốt đời nhàn nhã, Tô Lăng dứt khoát tự mình đi một chuyến đến quê quán của A Hào, lấy thân phận của A Hào cho người nhà của hắn ta một khoản tiền lớn đối với người thời đại này mà nói, và nói về việc mình bị người truy sát, bảo bọn họ chạy trốn. Sau đó, hắn liền lại trở về các hương trấn và huyện gần thành Nam Trạch. Về phần người nhà của A Hào có nghe khuyên hay không, hắn cũng không quản nữa. Làm đến đây, hắn đã coi như là tận tình tận nghĩa. Cũng may, từ phản hồi của bản thân Toàn Chi trong đầu hắn, người thân của A Hào coi như nghe lời khuyên, quả thực đã chạy trốn rời khỏi Quan Nam. Điều này lập tức khiến Tô Lăng hoàn toàn không còn ràng buộc, bắt đầu hết sức chuyên tâm luyện công. Cứ như vậy, thời gian ngày qua ngày trôi qua. Trong nháy mắt, hơn 4 tháng đã trôi qua. Ngày hôm đó, trong rừng núi hoang vắng, Tô Lăng cởi trần, thân dưới là một chiếc quần làm bằng chất liệu cây đay, hắn toàn thân lấy hai tay đu trên một thân cây lớn, thân hình như vượn như khỉ, vô cùng linh hoạt. Sau khi đu không biết bao nhiêu lần, bỗng nhiên, hắn xoay người một vòng lớn, sau đó buông lỏng hai tay, giống như từ trên xà đơn rơi xuống, xoay người trên không trung vài vòng, rồi đáp đất bằng hai chân vững vàng. Lạch cạch, theo tiếng đáp đất, trong mắt hắn lại đổi mới một thông tin động thái trò chơi. Chúc mừng người chơi Tô Lăng đã đột phá Viên Bối Quyền cảnh giới thứ nhất, sức mạnh cộng 0.1, nhanh nhẹn cộng 0.1. Cuối cùng cũng xong. Nhìn thông tin động thái trò chơi hiện lên trong mắt, Tô Lăng tự lẩm bẩm. Mất hơn 4 tháng, hắn cuối cùng cũng đã luyện thành cảnh giới thứ nhất của 24 môn võ công đã thu thập được. Giờ phút này, sau khi hắn luyện xong môn Viên Bối Quyền cuối cùng, bảng thuộc tính cá nhân đã như thế này. Thuộc tính cá nhân: ID Tô Lăng. Thuộc tính: sức mạnh 3.81, nhanh nhẹn 3.47, thể lực 2.39, trí lực 1.51. Kỹ năng: chế tạo bom sơ cấp, kiến thức súng ống cấp đại sư, thuật ngụy trang cấp đại sư, thuật cận chiến cấp đại sư. Đạo cụ: thẻ sửa đổi mô hình nhân vật X1, thẻ nhân vật hoàng tử X1, thẻ đổi vị trí X1, thẻ vũ khí dao phay X1, thẻ vũ khí áo chống đạn X1. Võ công: Đăng Thiên Lâm thần công cảnh giới thứ hai, Cùng Huyết Quyền cảnh giới thứ nhất, Huyền Quy Pháp cảnh giới thứ nhất, Tồi Sơn trưởng cảnh giới thứ nhất.
Trải qua 4 tháng khổ luyện, đem cảnh giới thứ nhất của 24 môn võ công toàn bộ luyện thành, thuộc tính sức mạnh và nhanh nhẹn của Tô Lăng đã cùng nhau đột phá 3 trở lên. Thuộc tính thể lực tuy thấp hơn một chút, nhưng đó là do võ công tăng cường thuộc tính thể lực tương đối ít. Điểm này, không chỉ là hắn, ở thành Nam Trạch, ngoại trừ Lương Thiếu Tông tu luyện Tam Hận Tuyệt Sát Công, tất cả cao thủ đều như vậy, thể lực kỳ thực chỉ mạnh hơn người bình thường mấy phần. Giống như hắn, đạt tới gấp đôi người thường, đã coi như là rất mạnh. Về phần trí lực cuối cùng, là do Đăng Thiên Lâm Thần Công tăng cường 0.5, còn lại 0.01 là do 4 tháng này không ngừng khổ luyện mà đạt được sự tăng cường cực nhỏ. Không chỉ là thuộc tính trí lực, ba loại thuộc tính khác kỳ thực thông qua 4 tháng rèn luyện cũng đều có sự tăng cường tự nhiên cực nhỏ khác nhau. Tuy nhiên, điều khiến Tô Lăng vui mừng nhất không phải là sự tăng cường của các thuộc tính cơ thể, mà là trong cột kỹ năng đã xuất hiện thuật cận chiến cấp đại sư. Trải qua hơn 4 tháng khổ luyện ngày đêm, ký ức cơ bắp của cơ thể hắn cuối cùng cũng đã dung hợp với kiến thức thuật cận chiến cấp đại sư trong đầu, hoàn toàn nắm vững kỹ năng thuật cận chiến cấp đại sư này. Đây kỳ thực mới là thu hoạch lớn nhất của hắn trong 4 tháng này. Tốt, không chừng cũng có thể bắt đầu con đường đánh khắp thiên hạ không đối thủ rồi. Tô Lăng nheo mắt, mục tiêu đầu tiên đã được hắn định sẵn từ trước, chính là Lương Thiếu Tông, môn chủ Thiên Lâm môn. Sáng sớm, trong một gian phòng nọ, chiếc giường rung lắc kịch liệt, tiếng rên rỉ yêu kiều lúc ẩn lúc hiện, kéo dài một hồi lâu mới dần tắt lịm. Sau đó, trên giường, một nữ nhân mặt mày vẫn còn vương vấn dư vị, tựa vào lồng ngực nam nhân, dịu dàng hỏi, lão gia dạo này sao lại có hứng thú như vậy? Nhưng nam nhân trên mặt lại không chút biểu cảm, thậm chí khi bị nữ nhân hỏi, sắc mặt không khỏi sa sầm xuống. Nhiều lời, dứt lời, Lương Thiếu Tông đột ngột vén chân lên, xuống giường mặc quần áo, chuẩn bị rời đi. Nữ nhân bị hành động của Lương Thiếu Tông dọa sợ, kinh hãi đến mức không để ý đến thân thể lõa lồ, vội ngồi dậy, nhìn Lương Thiếu Tông, cẩn trọng hỏi, lão gia, thiếp nói sai chỗ nào ạ? Nam nhân này không ai khác chính là Lương Thiếu Tông, môn chủ Thiên Lâm môn. Còn nữ nhân kia là tam di thái của hắn. Nghe nữ nhân nói, Lương Thiếu Tông không trả lời, chỉ là sắc mặt càng thêm âm trầm. Hơn 4 tháng trước, Lương Thiếu Tông đã phải khó khăn lắm mới hạ quyết tâm, lấy tính mạng con trai mình để làm nghi thức đột phá cảnh giới thứ 3 của Tam Hận Tuyệt Sát Công. Nào ngờ, lão bộc trong nhà cũng là người đã chứng kiến đứa con trai đó lớn lên, không thể xuống tay, nên đã tìm 2 tên tiểu lâu la không ra gì để thay thế. Nhưng không ngờ, một trong 2 tên tiểu lâu la đó lại giàu hoạt như vậy, sớm đã cảnh giác được nguy hiểm, không những lừa giết đồng bọn mà còn bỏ trốn. Hơn nữa, tên tiểu lâu la đó dường như biết trước Lương Thiếu Tông sẽ phái người đến quê tên này để uy hiếp người thân, nên đã mai phục sẵn, lừa giết cả 2 đợt đệ tử mà hắn phái đi. Mặc dù Lương Thiếu Tông không biết tên tiểu lâu la đó đã làm bằng cách nào, nhưng 4 tên đệ tử mà hắn phái đi quả thực không có tin tức gì. Khi hắn ý thức được có điều không ổn, bất chấp sự phản đối mà hắn không muốn nhắc tới, Lương Thiếu Tông đích thân đến quê của tên tiểu lâu la đó, thì phát hiện người thân của hắn cũng đã bỏ trốn. Điều này khiến Lương Thiếu Tông vô cùng tức giận. Quyết định khó khăn, lấy tính mạng con trai mình để làm nghi thức đột phá, cứ như vậy mà uổng phí. Treo thưởng giá cao lâu như vậy mà vẫn không tìm được tên tiểu lâu la đó, giờ lại không còn người thân ràng buộc, tên tiểu lâu la đó có lẽ càng không xuất hiện. Không chừng giờ đã trốn sang tỉnh khác rồi. Nghĩ đến đây, Lương Thiếu Tông cảm thấy như có vật gì đó nghẹn ở cổ họng. Sau khi xác nhận khó mà tìm được tên tiểu lâu la kia, 2 tháng nay, hắn liên tục tìm kiếm khoái lạc trong chuyện phòng the, chỉ vì muốn có thêm một đứa con. Một khi đã phá vỡ giới hạn đạo đức, thì sẽ không còn bất kỳ sự cố kỵ nào liên quan đến phương diện đó nữa. Lương Thiếu Tông, kẻ đã hạ quyết tâm chôn vùi đứa con trai mà hắn đã nuôi dưỡng hơn 20 năm để làm nghi thức đột phá, giờ đây trong lòng sớm đã không còn gánh nặng về phương diện này. Lần này, hắn chuẩn bị sinh thêm một đứa nữa, sau đó sẽ tự mình thuê sát thủ, bảo vệ bên cạnh, chờ đợi thời cơ thích hợp để thực hiện nghi thức đột phá. Phiền phức duy nhất là, cho dù có thai từ bây giờ thì cũng phải đợi ít nhất 8, 9 tháng, quá lãng phí thời gian. Nhưng cũng không còn cách nào khác. Chỉ là mỗi lần nghĩ đến việc để sổng mất tên tiểu lâu la kia, không những mất đi đứa con trai và lão bộc trong nhà, mà còn phải bỏ ra số tiền lớn cho Lưu đại soái, Lương Thiếu Tông lại cảm thấy vô cùng khó chịu. Lời nói của Tam Di Thái đã khơi gợi lại nỗi đau này, khiến hắn càng thêm tức giận. 2 tháng này, nàng hãy chú ý đến thân thể, nếu có dấu hiệu mang thai thì lập tức báo cho ta. Sau khi mặc quần áo chỉnh tề, Lương Thiếu Tông để lại một câu rồi rời khỏi phòng. Tam Di Thái, người ban đầu còn đang thấp thỏm lo sợ vì đã chọc giận Lương Thiếu Tông, sau khi nghe được những lời quan tâm như vậy, lập tức thở phào nhẹ nhõm. Xem ra hắn vẫn còn quan tâm đến ta, muốn ta sinh cho hắn một đứa con để nối dõi tông đường. Nghĩ đến đây, Tam Di Thái cảm thấy ngọt ngào như mật. Rời khỏi phòng, Lương Thiếu Tông mặt không biểu cảm đi về phía luyện võ trường. Lúc này, tại luyện võ trường, các đệ tử Thiên Lâm môn đã bắt đầu luyện công từ sớm. Khi thấy Lương Thiếu Tông đến, đám đệ tử càng ra sức luyện tập hơn. Đáng tiếc, Lương Thiếu Tông không hề có tâm trạng để ý đến việc luyện công của bọn họ. Hắn chỉ đi đến vị trí mà mình thường ngồi dưới danh nghĩa khảo sát, sau đó sai một tên đệ tử pha một ấm trà, vừa uống vừa nghĩ đến việc 9 tháng sau, khi đột phá cảnh giới thứ 3 của Tam Hận Tuyệt Sát Công, làm thế nào để tìm những kẻ thù năm xưa đã khiến Thiên Địa môn sụp đổ, đồng thời mang đi địa quyển võ công của Thiên Địa môn,
để đoạt lại địa quyển võ công. Thiên địa, có trời thì ắt có đất. Đăng Thiên Lâm thần công là thiên quyển được các đời môn chủ Thiên Địa môn truyền miệng lại cho con cháu, là một trong số ít những môn võ công có thể tăng cường trí tuệ trong chốn võ lâm. Nhưng địa quyển mới là nền tảng của Thiên Địa môn, giúp cường thân kiện thể, luyện võ giết địch. Mà thiên địa hợp nhất mới có thể phát huy hết uy lực của bí kỹ võ công Thiên Địa môn. Chỉ tiếc, ngay khi Lương Thiếu Tông đang chìm đắm trong suy nghĩ, đột nhiên, một tiếng ồn ào từ bên ngoài vọng vào, cắt ngang dòng suy nghĩ của hắn. Lương Thiếu Tông cau mày, gọi hai tên đệ tử, phân phó, đi xem bên ngoài có chuyện gì. Vâng, sư phụ. Hai tên đệ tử nghe lệnh, lập tức đáp lời rồi đi ra ngoài luyện võ trường. Nhưng, hai người vừa mới bước ra khỏi cổng vòng của luyện võ trường, còn chưa đi được bao xa, thì đột nhiên có những âm thanh như thế này vang lên. Ngươi là ai? To gan, dám xông vào Thiên Lâm môn ta? Bình, bình, cùng với hai tiếng kêu thảm thiết cuối cùng, hai tên đệ tử bị hất ngược vào trong luyện võ trường. Cảnh tượng này lập tức thu hút sự chú ý của mười mấy tên đệ tử Thiên Lâm môn đang có mặt trong luyện võ trường, tất cả đều dừng động tác luyện quyền. Đồng thời, Lương Thiếu Tông, người đang ngồi uống trà, cũng chậm rãi đứng dậy, ánh mắt lạnh lẽo nhìn về phía cổng vòm luyện võ trường. Mấy tháng nay, hắn đã đủ tức giận rồi, lại có kẻ dám đến vuốt râu hùm, muốn chết. Trong ánh mắt chăm chú của Lương Thiếu Tông và đám đệ tử Thiên Lâm môn, một thanh niên mặc vest, đi giày da, tóc tai được chải chuốt gọn gàng bằng sáp, bước vào từ cổng vòm luyện võ trường. Thấy người này ăn mặc có vẻ có chút thân phận, đám đệ tử Thiên Lâm môn không lập tức xông lên động thủ, mà hướng ánh mắt về phía Lương Thiếu Tông. Tuy nhiên, vẻ lạnh lùng trong mắt Lương Thiếu Tông không hề giảm bớt, hắn lạnh lùng nhìn người vừa đến, hỏi: "Ngươi là ai? Có biết đây là đâu không? Có biết hậu quả của việc tự tiện xông vào đây là gì không?" Nghe Lương Thiếu Tông nói, thanh niên mặc vest, tóc tai chải chuốt kia liền cười nói: "Đây không phải Thiên Lâm môn sao?" Dứt lời, hắn liếc nhìn một vòng luyện võ trường, sau đó dừng lại trên người Lương Thiếu Tông, lại cười nói: "Không phải ông vẫn luôn tìm ta sao? Sao ta đến rồi ông lại không nhận ra?" Người thanh niên này không ai khác, chính là Tô Lăng. Hắn đã trực tiếp lựa chọn hình tượng cực đạo võ si phù hợp nhất để đến tận nhà khiêu chiến. Lương Thiếu Tông nghe Tô Lăng nói, nhất thời có chút không phản ứng kịp. Hắn chưa từng gặp Tô Lăng, chỉ có bức chân dung mà gia phó đưa, dán khắp các thành phố, thị trấn, huyện lỵ ở Quan Nam, những bức chân dung đó đều là do họa sĩ vẽ lại từ bức ảnh này. Nhưng trong bức chân dung đó, Tô Lăng đóng vai A Hào, một người mặc áo ngắn gọn gàng, đầu tóc không hề được chải chuốt, toàn bộ toát lên vẻ của một người công nhân bến tàu, hoàn toàn khác với thanh niên mặc vest, đi giày da, tóc tai chải chuốt trước mặt. Bởi vậy, Lương Thiếu Tông không nhận ra Tô Lăng. Nhưng sau khi nghe Tô Lăng nói, hắn cẩn thận quan sát, phân biệt Tô Lăng, chậm rãi, cuối cùng hắn cũng đã liên kết được Tô Lăng trước mặt với A Hào trong bức chân dung kia. Trần Hào, Lương Thiếu Tông gần từng chữ nói ra cái tên này, ánh mắt lạnh lẽo ban đầu nhìn Tô Lăng bỗng chốc trở nên nóng rực, ngươi dám đến tìm ta? Có gan, không biết nên nói ngươi không sợ chết, hay là to gan đây? Nói đến phần sau, trên mặt hắn đã tràn đầy vẻ mừng rỡ như tìm lại được vật đã mất. Còn Tô Lăng, sau khi nghe Lương Thiếu Tông nói, chỉ khẽ cười, sau đó đưa tay rút ra hai con dao găm từ sau hông, cầm ngược trong hai tay, đặt trước người, nói: "Hôm nay ta đến để phá quán. Chúng ta đã phân cao thấp, vậy thì quyết sinh tử. Chỉ bằng ngươi." Nghe Tô Lăng đến phá quán, Lương Thiếu Tông cười lạnh. Tuy nhiên, hắn không động thủ, mà lại ngồi về vị trí cũ, cầm tách trà đã pha lên, hướng ánh mắt về phía mười mấy tên đệ tử Thiên Lâm môn, thản nhiên nói: "Hắn chính là hung thủ đã lừa giết Gia Tuấn, các ngươi cùng tiến lên, bắt hắn lại." Dứt lời, hắn nhấp một ngụm trà, sau đó nói thêm: "Nhớ giữ lại mạng sống." Đối phương tuy đến với danh nghĩa phá quán, nhưng Trần Hào trước mắt không phải là người trong võ lâm, chẳng qua chỉ là một tên tiểu lâu la buôn thịt khô không ra gì. Đối với loại người này, Lương Thiếu Tông đương nhiên không cần phải tuân theo bất kỳ quy tắc giang hồ nào. Hơn nữa, đối phương cũng không xứng để hắn ra tay. Còn về việc lấy đông hiếp yếu, đối phương đã lừa giết con trai hắn làm như vậy thì trong chốn võ lâm cũng không ai nói được gì. Đương nhiên, nguyên nhân thực sự khiến Lương Thiếu Tông không ra tay là vì hắn lo sợ Trần Hào này giở trò. Chuyện như vậy không phải là chưa từng xảy ra. Ở Quan Nam, đã từng có một vị sư phụ bị một tên tiểu lâu la vô danh khiêu khích công khai. Vì lúc đó có quá nhiều người chứng kiến, mà bên cạnh hắn lại không có đệ tử nào, nên vì giữ thể diện, hắn đã nhận lời. Kết quả, tên tiểu lâu la khiêu khích kia, sau khi hai bên đã chuẩn bị tư thế xong, đột nhiên rút ra một khẩu súng lục từ trong túi quần, bắn một phát xuyên đầu vị sư phụ kia, khiến hắn chết ngay tại chỗ. Sau sự kiện đó, rất ít sư phụ của các võ quán, môn phái nhận lời khiêu chiến của người lạ, đồng thời, dù đi đâu, họ thường mang theo vài tên đệ tử bên cạnh. Trần Hào trước mắt chẳng qua chỉ là một tên tiểu lâu la không ra gì, không có bối cảnh, không có võ lực, bị hắn ủy thác Lưu đại soái truy nã lâu như vậy, lại còn thay hình đổi dạng, sắp xếp cho người thân bỏ trốn. Lương Thiếu Tông không tin đối phương lại vô duyên vô cớ tự tìm đến cái chết. 4 tên đệ tử mà hắn phái đi đều bặt vô âm tín, không có tin tức, rõ ràng là đã bị hại. Trần Hào này có thể hại được 4 tên đệ tử có chút võ công của hắn, hiển nhiên cũng là người có chút thủ đoạn. Một người như vậy, rõ ràng có thể bỏ trốn, nhưng lại lựa chọn tự nộp mạng,
chắc chắn là có âm mưu hoặc có chỗ dựa nào đó. Bởi vậy, Lương Thiếu Tông mới sai đám đệ tử Thiên Lâm môn lên trước, muốn xem đối phương giở trò gì. Như vậy, cho dù có âm mưu hay chỗ dựa nào thì cũng có thể để đệ tử gánh trước, hắn cũng có thể sớm quan sát, tùy cơ ứng biến. Không thể không nói, Lương Thiếu Tông quả thực vô cùng cẩn thận. Mà đám đệ tử Thiên Lâm môn kia đương nhiên không biết suy nghĩ của sư phụ mình. Khi Lương Thiếu Tông ra lệnh cho bọn họ cùng tiến lên, bắt lấy Tô Lăng, mười mấy tên đệ tử trong luyện võ trường liền đồng loạt gầm lên một tiếng, xông về phía Tô Lăng. Cùng với tiếng gầm giận dữ, 7-8 tên đệ tử ở gần Tô Lăng nhất liền xông lên trước. Đối với kết quả này, Tô Lăng cũng không bất ngờ. Lương Thiếu Tông, một kẻ có thể hy sinh cả con trai mình, đương nhiên cũng không có bất kỳ đạo đức võ thuật nào, đương nhiên, hắn cũng vậy. Nhìn mười mấy tên đệ tử Thiên Lâm môn đang xông đến bao vây mình, Tô Lăng không hề nao núng. Thứ nhất, thể chất của hắn gấp 2-3 lần so với đám đệ tử Thiên Lâm môn này. Thứ hai, hắn có thuật cận chiến cấp đại sư. Thế nào là thuật cận chiến cấp đại sư? Nếu để Tô Lăng trả lời, thì đó chính là khống chế. Hắn có thể biết rõ từng điểm yếu của cơ thể con người, dùng lực đạo và vũ khí như thế nào sẽ gây ra loại thương tích gì, có thể đánh giá nhanh chóng những không gian và vật thể có thể tận dụng tại hiện trường, còn có thể kiểm soát chính xác từng chi tiết nhỏ trên cơ thể mình, biết được giới hạn của cơ thể ở đâu. Sau đó, dựa vào những kiến thức và phán đoán này, hắn có thể suy luận ra tình huống hiện tại có thể ứng phó hoàn toàn hay không. Trong trường hợp không thể ứng phó, thời gian tốt nhất để thoát thân là khi nào, vân vân. Trong trường hợp không có biến số không lường trước được, kiểm soát bản thân, kẻ địch và mọi thứ tại hiện trường. Đây chính là thuật cận chiến cấp đại sư. Có thể nói, Tô Lăng, người sở hữu thuật cận chiến cấp đại sư, cho dù thể chất vẫn là của người bình thường, thì cũng hoàn toàn không sợ đám đệ tử Thiên Lâm môn đang cùng nhau tiến lên này. Cho dù thể lực không đủ để đối phó với hàng chục người bao vây, hắn cũng có thể rút lui an toàn vào thời điểm và địa điểm tốt nhất. Mà bây giờ, với thể chất mạnh gấp 3 lần người bình thường, đối mặt với hàng chục người bao vây, chỉ có một kết quả, đó là tàn sát. Chỉ thấy Tô Lăng xoay con dao găm trong tay phải, từ cầm ngược chuyển sang cầm thuận, đồng thời, thân hình không lùi mà tiến, lao thẳng về phía một người trong số 7-8 người đang dẫn đầu xông đến. Sau đó, hai tay vung dao găm lên xuống liên tục, trong khoảnh khắc đối phương không kịp phản ứng, liền cắt đứt gân tay chân của người đó, khiến hắn kêu thảm một tiếng, ngã xuống đất bất lực. Sau đó, Tô Lăng di chuyển linh hoạt, né tránh sang bên, với khoảng cách an toàn nhỏ nhất, tiêu hao ít thể năng nhất, tránh thoát những cú vồ liên tục của những người còn lại. Đồng thời, hai con dao găm, một cầm thuận, một cầm ngược trong tay hắn liên tục vẽ, chém, cắt, mỗi động tác đều kèm theo một dòng máu tươi bắn ra. Một tiếng hét thảm vang lên, một tên đệ tử Thiên Lâm môn bị đứt gân tay chân, không còn sức đứng dậy. Chỉ trong chớp mắt, Tô Lăng đã hạ gục 7-8 người dẫn đầu xông đến. Sau đó, Tô Lăng khống chế bước chân, giữ khoảng cách với những người xung quanh trong phạm vi từ 6 đến 8 người, để những tên đệ tử Thiên Lâm môn còn lại ở phía sau không thể xông tới. Sau đó liên tục dùng dao găm, cắt đứt gân tay chân của những người này một cách gọn gàng, đánh gục những người này, không phải hắn là thánh mẫu, không muốn giết người, mà là cắt đứt gân tay chân, khiến những người này mất khả năng chiến đấu, là phương thức chiến đấu ít tốn sức và hiệu quả nhất. Nếu là giết người, dao găm cần phải tấn công vào những điểm yếu chí mạng, mà người ta thường vô thức bảo vệ những điểm yếu chí mạng này khi đánh nhau, làm tăng độ khó của việc tấn công, sẽ làm tăng tiêu hao thể năng, đồng thời cũng cần phải ứng phó với hiện tượng hồi quang phản chiếu khi cơ thể sắp chết, adrenaline tiết ra một lượng lớn. Lúc này, người ta có thể phát huy ra sức mạnh và tốc độ vượt xa trạng thái bình thường, điều này sẽ làm tăng thêm những biến số khó lường. Bởi vậy, chỉ cần đánh gãy gân tay chân của những người này, khiến tay chân họ mất đi sức lực, mới là phương án tốt nhất để đối phó với kiểu bao vây này, mà bên cạnh lại có cường giả đang rình rập. Tô Lăng không quên bên cạnh còn có một Lương Thiếu Tông, hắn cần phải giữ thể lực ở mức an toàn. Tuy nhiên, dù vậy, sau khi hắn liên tục phế bỏ gân tay chân của hơn 20 người, vẫn khiến đám đệ tử Thiên Lâm môn kinh hãi. Đám đệ tử Thiên Lâm môn ban đầu còn hăng hái xông lên, chỉ muốn làm Lương Thiếu Tông hài lòng, để được truyền thụ chân truyền. Nhưng khi thấy hơn 20 người ngã xuống chỉ trong chốc lát, khí thế xông lên lập tức chững lại. Tô Lăng thấy vậy, nhíu mày, như vậy không được, lát nữa còn phải đối phó với Lương Thiếu Tông, không thể để lại quá nhiều đệ tử Thiên Lâm môn còn khả năng hành động làm chướng ngại. Thế là, khí thế xông lên của đám đệ tử Thiên Lâm môn chững lại ngược lại khiến Tô Lăng chủ động tấn công. Chỉ thấy hắn chạy lấy đà, lao nhanh vào đám đông, hai tay cầm dao găm, một thuận một ngược, liên tục luân chuyển, biến ảo, vung vẩy không ngừng. Chân hắn cũng di chuyển linh hoạt, kiểm soát chính xác từng khoảng cách, đồng thời mượn thân thể của đám đệ tử Thiên Lâm môn làm lá chắn, ngăn chặn các đòn tấn công, sau đó nhanh chóng đánh gãy gân tay chân của từng tên đệ tử Thiên Lâm môn, đánh gục chúng. Nhìn lướt qua, toàn bộ thân hình hắn như bóng ma, di chuyển giữa đám đệ tử Thiên Lâm môn, dao găm trong tay không ngừng vung vẩy, thu gặt từng mạng sống, mà đám đệ tử Thiên Lâm môn kia lại không thể chạm vào vạt áo của hắn. Lương Thiếu Tông, người ban đầu còn ngồi ở phía sau luyện võ trường, muốn xem Tô Lăng giở trò gì, vẻ mặt ban đầu là cười nhạt, nhưng sau khi Tô Lăng đánh gục đợt đệ tử đầu tiên, liền nhướng mày. Ngay sau đó, khi Tô Lăng liên tục đánh gục hơn 20 tên đệ tử, vẻ mặt cuối cùng cũng trở nên nghiêm túc, cau mày.
Mà khi Tô Lăng xông vào đám đông, tàn sát bừa bãi, sắc mặt đã bắt đầu dần dần trở nên ngưng trọng. Cuối cùng, ánh mắt nhìn chằm chằm vào Tô Lăng, quan sát trạng thái của hắn. Khi thấy Tô Lăng đã hạ gục hơn một nửa số đệ tử Thiên Lâm môn, mà toàn bộ hơi thở của Tô Lăng vẫn không hề rối loạn, gã rốt cuộc không thể ngồi yên. Dừng tay, hét lớn một tiếng, Lương Thiếu Tông đột ngột đứng dậy, đi xuống luyện võ trường, ánh mắt nhìn chằm chằm Tô Lăng, chất vấn, rốt cuộc ngươi là ai? Khả năng chém giết quá mức sạch sẽ, lưu loát, cường đại đến mức khiến gã cũng phải cảm thấy run sợ. Còn có thể lực dẻo dai đến kinh ngạc. Người trước mặt, tuyệt đối không thể là tên tiểu lâu la buôn thịt khô Trần Hào. Theo bước chân của Lương Thiếu Tông, Tô Lăng cũng dừng lại, hướng ánh mắt về phía gã. Đây vốn là cơ hội tốt để bao vây Tô Lăng, nhưng đám đệ tử Thiên Lâm môn còn lại đã sợ vỡ mật, không còn dũng khí đó nữa. Trong số mười mấy tên đệ tử Thiên Lâm môn, gần 2/3 đã bị đánh gục. Máu tươi từ những vết thương đứt gân tay chân chảy lênh láng trên luyện võ trường, những tên đệ tử bị đứt gân tay chân, không thể đứng dậy, vừa rên rỉ, vừa dùng khuỷu tay và đầu gối chống đất, bò về phía rìa luyện võ trường, sợ Tô Lăng nổi cơn thịnh nộ, cho bọn chúng thêm một nhát dao. 1/3 số đệ tử còn lại cũng đồng loạt chạy về phía rìa luyện võ trường, sợ hãi nhìn Tô Lăng đang dừng lại, từng ngụm thở hổn hển. Ban đầu, hàng chục người xông lên còn không làm gì được Tô Lăng, bây giờ chỉ còn hơn 20 người, bọn chúng đương nhiên không cảm thấy có thể bắt được Tô Lăng. Tô Lăng cũng không để ý đến đám đệ tử Thiên Lâm môn còn lại, bởi vì hơn 20 người này đã không còn quan trọng, không ảnh hưởng đến cục diện trận chiến. Chỉ thấy hắn nhìn về phía Lương Thiếu Tông, khẽ cười nói, ta là ai không phải ông vừa mới gọi tên rồi sao? Sao? Phát hiện ta không phải là nhân vật nhỏ bé không ra gì trong tưởng tượng của ông, nên sợ rồi à? Sợ. Lương Thiếu Tông nghe vậy, hừ lạnh nói, ta chẳng qua là không muốn gây ra hiểu lầm không đáng có mà thôi. Nếu ngươi không phải là Trần Hào, thì giữa chúng ta không cần thiết phải nháo đến mức này, mọi thứ đều có thể thương lượng. Nhưng đã ngươi thừa nhận, vậy thì đừng trách ta ra tay vô tình. Dứt lời, gã liền đưa tay nắm lấy áo khoác, sau đó dùng sức kéo mạnh, xoẹt. Lực lượng ít nhất phải từ 3 trở lên, khiến gã xé toạc chiếc áo khoác, để lộ ra chiếc áo tập luyện bên trong. Ban đầu, Lương Thiếu Tông cao 1m8 mấy, nhưng có áo khoác che phủ, nên không thể nhìn ra gì, chỉ thấy đó là một người đàn ông trung niên có dáng người cao lớn. Tuy nhiên, khi chiếc áo khoác bị xé toạc, để lộ ra chiếc áo tập luyện, hai cánh tay lộ ra ngoài, lập tức, đôi tay với những đường cơ bắp rõ ràng kia đập vào mắt. Để ta dạy cho ngươi, thế nào là sức mạnh. Lương Thiếu Tông bước về phía Tô Lăng, sắc mặt lạnh lùng, kỹ xảo đương nhiên quan trọng, nhưng trước sức mạnh chân chính, chẳng qua chỉ là trò hề mà thôi. Tô Lăng chém giết với ít sức lực nhất, ít thể năng nhất, nên không thể hiện được thể chất vượt trội của bản thân, bởi vậy, Lương Thiếu Tông tuy kinh ngạc trước kỹ xảo chém giết của Tô Lăng, nhưng với thể chất gấp đôi người thường, gã cũng không để Tô Lăng vào mắt. Như gã đã nói, trước sức mạnh chân chính, kỹ xảo kỳ thực chẳng qua chỉ là trò hề. Tuy nhiên, Tô Lăng sở hữu không chỉ có kỹ xảo, phải không? Nghe Lương Thiếu Tông nói, thấy đối phương tiến về phía mình, Tô Lăng chỉ nói một câu không rõ ý. Ngay sau đó, thân hình hắn đột ngột xông lên, toàn bộ tốc độ nhanh như tàn ảnh, lao về phía Lương Thiếu Tông. Lương Thiếu Tông hai mắt trợn to, hoàn toàn không ngờ Tô Lăng lại có tốc độ như vậy. Tuy nhiên, với việc đã luyện đăng Thiên Lâm thần công đến cảnh giới thứ 2, gã vẫn nhanh chóng phản ứng kịp, kịp thời đưa ra đối sách. Chỉ thấy gã đột ngột giẫm mạnh chân xuống đất. Rắc một tiếng, gạch lát nền vỡ vụn, sau đó, Lương Thiếu Tông dùng mũi chân hất những mảnh đá vỡ lên, đá thẳng về phía Tô Lăng đang lao tới với tốc độ cực nhanh. Vút, vút, vút. Tiếng xe gió sắc nhọn khiến những mảnh đá vụn bay như ám khí, vừa nhanh vừa mạnh, lực đạo kinh người. Người bình thường bị những mảnh đá này đánh trúng, chắc chắn sẽ cảm thấy đau đớn dữ dội, xuất hiện những vết bầm tím lớn. Theo Lương Thiếu Tông, Tô Lăng chắc chắn sẽ phải dừng lại, phòng ngự hoặc né tránh những mảnh đá này. Đến lúc đó, gã có thể thừa cơ xông lên áp sát, dùng sức mạnh tuyệt đối áp chế. Tuy nhiên, đối mặt với những mảnh đá đang bay tới, Tô Lăng không hề dừng lại, mà ném con dao găm trong tay phải về phía Lương Thiếu Tông. Đồng thời, tay phải đang không làm giống như Lương Thiếu Tông trước đó, giơ lên nắm lấy chiếc áo vest, dùng sức kéo mạnh. Xoẹt, lực lượng lên tới 3.81, trực tiếp xé toạc chiếc áo vest thành những mảnh vải. Ngay sau đó, chỉ thấy Tô Lăng vung những mảnh vải áo vest trong tay, như một chiếc cối xay gió, cuốn lấy toàn bộ những mảnh đá đang bay tới, sau đó xoay người một vòng, hất toàn bộ những mảnh đá về phía Lương Thiếu Tông. Những mảnh đá sau khi bị xoay với tốc độ cao, uy lực không những không giảm mà còn tăng lên, mang theo tiếng xé gió gào thét, bắn về phía Lương Thiếu Tông. Mà lúc này, Lương Thiếu Tông vừa nghiêng người tránh được con dao găm mà Tô Lăng ném tới, nhìn thấy những mảnh đá đang bay ngược lại, gã khẽ giật mình. Gã cho rằng Tô Lăng ném dao găm là để ngăn cản gã tiến lên áp chế, nên đã nghiêng người né tránh, thân hình vẫn tiếp tục xông về phía trước. Thế nên, giờ đây đối mặt với những mảnh đá đang bay ngược lại, gã đã không kịp né tránh. Tuy nhiên, thấy không kịp né tránh, gã cũng không thèm né tránh, trực tiếp giơ hai tay lên, che chắn trước mặt, phòng ngừa bị đá làm tổn thương mắt, sau đó gồng toàn bộ cơ bắp, vững vàng đón đỡ những mảnh đá đang bay tới. Bốp, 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 bốp. Liên tiếp những âm thanh trầm đục của đá đập vào thịt vang lên. Lương Thiếu Tông, người có thể chất gấp đôi người thường,
sức phòng ngự của da thịt cũng rất kinh người, những mảnh đá này có thể khiến người thường bầm tím, nhưng đánh lên người gã chỉ cảm thấy hơi đau một chút. Sau khi chặn được những mảnh đá này, Lương Thiếu Tông hạ hai tay đang giao nhau trước mặt xuống, chuẩn bị tiếp tục áp sát. Tuy nhiên, khi gã hạ hai tay xuống, ngạc nhiên phát hiện Tô Lăng đã áp sát trước, con dao găm ban đầu ở tay trái đã chuyển sang tay phải, từ trên cao đâm xuống, nhắm thẳng vào tim gã. Muốn chết! Lương Thiếu Tông kinh hãi hét lên, hai tay đang hạ xuống lại giơ lên, giao nhau, chuẩn bị dùng sức mạnh chặn đứng cánh tay đang vung xuống của đối phương. Tuy nhiên, khi hai cánh tay chạm vào nhau, sắc mặt Lương Thiếu Tông đột biến. Đối phương vậy mà lại có sức mạnh không hề thua kém gã. Chỉ thấy hai tay gã vội vàng giao nhau, chặn cổ tay đối phương, nhưng hoàn toàn không thể ngăn được cánh tay đang vung xuống của đối phương, con dao găm không nhanh, nhưng lại đầy uy lực, đâm thẳng vào tim gã. Mà gã chỉ có thể trơ mắt nhìn, phập, cùng với âm thanh của vật sắc nhọn đâm vào da thịt vang lên. Con dao găm đâm vào ngực Lương Thiếu Tông. Gã sững sờ cúi đầu nhìn con dao găm đang cắm trên ngực mình, vẻ mặt không thể tin nổi. Mà lúc này, lại nghe Tô Lăng cười nhẹ hỏi, vừa rồi ngươi nói gì? Muốn dạy ta cái gì? Sức mạnh. Ngay từ đầu, Tô Lăng đã cố ý không thể hiện thể chất vượt trội hơn người của mình, chính là vì khoảnh khắc này. Sự chênh lệch về thể chất giữa hắn và Lương Thiếu Tông không lớn, Lương Thiếu Tông có Tam Hận Tuyệt Sát công tăng gấp đôi thể chất, lại thêm Đăng Thiên Lâm thần công và Cuồng Huyết Quyền gia trì. Có thể nói, thể chất của Lương Thiếu Tông thực ra còn nhỉnh hơn hắn. Nhưng chém giết không phải là ai có thể chất mạnh hơn thì người đó thắng. Chỉ cần không có sự chênh lệch quá lớn về thể chất, muốn giành chiến thắng trong chém giết, phần lớn là dựa vào chiến thuật. Mà trong chiến thuật lại bao hàm tâm lý chiến giữa hai bên, mức độ hiểu biết về thông tin của đối phương, vân vân. Tô Lăng nắm giữ lợi thế về mặt thông tin. Hắn biết rõ mọi điều về Lương Thiếu Tông, trong khi Lương Thiếu Tông lại hoàn toàn không biết gì về hắn. Bởi vậy, hắn đã lợi dụng sự chênh lệch thông tin này để dàn dựng trận chiến vừa rồi. Ngay từ đầu, Tô Lăng không hề thể hiện thể chất vượt trội hơn người, mà chỉ dùng thuật cận chiến cấp đại sư để nhử đối phương, khiến đối phương lầm tưởng rằng đó là tất cả những gì hắn có. Sau đó, trong lúc giao chiến, Tô Lăng bất ngờ bộc lộ tốc độ, khiến đối phương không có đủ thời gian để suy nghĩ trong trận chiến. Tiếp đó, dù là ném mạnh dao găm hay hất đá về phía Lương Thiếu Tông, hắn đều dùng sức mạnh của một người bình thường, khiến đối phương sinh ra phán đoán sai lầm trong tiềm thức. Cuối cùng, đến nhát đâm chí mạng vào tim, Tô Lăng mới hoàn toàn bộc phát toàn bộ sức mạnh. Quá trình chiến đấu tưởng chừng ngắn ngủi, nhưng thực chất đã bao hàm một kế hoạch được thiết kế tỉ mỉ. Nếu đối đầu trực diện, trận chiến giữa hai người tuyệt đối không thể kết thúc nhanh chóng như vậy. Lương Thiếu Tông, kẻ ban đầu còn đang sững sờ nhìn con dao găm trên ngực, sau khi nghe câu hỏi giết người chu tâm của Tô Lăng, cuối cùng cũng không nhịn được nữa, phụt một tiếng phun ra một ngụm máu lớn. Tô Lăng đã nhanh chóng lùi lại trước khi Lương Thiếu Tông thổ huyết. Sau đó, chỉ thấy Lương Thiếu Tông, sau khi nôn ra máu, chậm rãi quỳ xuống đất, bàn tay to lớn che lấy con dao găm trên ngực, không ngừng lẩm bẩm, sao có thể như vậy, sao có thể như vậy? Gã thù còn chưa báo, kế hoạch của gã còn chưa triển khai, gã còn chưa khôi phục Thiên Địa Môn. Tất cả những gì gã mong muốn đều chưa thực hiện được. Gã không hiểu vì sao mọi chuyện lại thành ra thế này. Trong sự không cam lòng đó, ánh mắt Lương Thiếu Tông dần mất đi thần thái, cho đến khi hoàn toàn u ám. Chí lớn nhưng mệnh bạc. Nhìn Lương Thiếu Tông quỳ trên mặt đất, vẫn không cam lòng lẩm bẩm, Tô Lăng hờ hững đánh giá một câu. Hắn đã xem qua thông tin về cuộc đời của Lương Thiếu Tông, biết rằng khi còn nhỏ, Lương Thiếu Tông chính là thiếu môn chủ của Thiên Địa Môn, từ nhỏ sống trong nhung lụa, xuất thân cao quý. Thời đó, súng đạn hiện đại còn chưa xuất hiện, vẫn là thời đại vương triều vũ khí lạnh, võ công là thứ duy nhất để phân định lẽ phải. Thiên Địa Môn càng là một thời cực thịnh, xưng bá quan Bắc, một tỉnh cách quan Nam rất xa. Đáng tiếc, thịnh cực tất suy, Thiên Địa Môn sau một thời cực thịnh đã nghênh đón suy thoái. Thiên địa nhị quyển võ công của Thiên Địa Môn, mạch quản lý địa quyển đã bày mưu giết chết lão môn chủ, cũng chính là ông nội của Lương Thiếu Tông. Sau đó, cha của Lương Thiếu Tông đã mang theo gã chạy trốn về phía Nam, và trong quá trình trưởng thành của Lương Thiếu Tông, ông ta luôn gieo rắc tư tưởng khôi phục vinh quang của Thiên Địa Môn. Trong thời gian đó, thời thế cũng thay đổi. Súng đạn hiện đại xuất hiện, ngoại quốc xâm lược, thời cuộc dung chuyển, chiến tranh nổ ra. Sau một thời gian lang bạt kỳ hồ, cha của Lương Thiếu Tông đã đưa gã đến quan Nam, và bởi vì súng đạn hiện đại xuất hiện, võ lâm nhân sĩ trước súng đạn hiện đại không hẳn là không có chút sức chống cự nào, nhưng cũng vô cùng gian nan. Điều này dẫn đến việc mọi người không còn coi trọng võ công như trước nữa, thế là Thiên Địa Môn ở quan Bắc, nơi vẫn luôn truy sát cha con Lương Thiếu Tông, cuối cùng cũng từ bỏ việc truy sát. Sau đó, cha con Lương Thiếu Tông liền trốn đến quan Nam, lập nghiệp ở đây, xây dựng Thiên Lâm Môn. Súng đạn hiện đại xuất hiện, tuy rằng khiến thời đại thay đổi, nhưng đối với dân chúng tầng lớp thấp, súng đạn hiện đại quá mức xa xôi, võ công vẫn là một trong số ít những thứ có thể giúp họ vượt lên trên người khác. Bởi vậy, Thiên Lâm Môn cũng không lo thiếu môn sinh. Thời gian trôi qua, thoáng chốc nhiều năm trôi qua, cha của Lương Thiếu Tông trong thời gian chiến tranh bùng nổ đã dùng võ công để kiếm sống, trải qua quá trình sinh tồn gian khổ, bệnh cũ tái phát, cuối cùng qua đời, Lương Thiếu Tông kế thừa Thiên Lâm Môn. Sau đó, gã bị ảnh hưởng bởi tư tưởng khôi phục Thiên Địa Môn, dẫn đến bước đường ngày hôm nay. Nói thật,
Cho dù Lương Thiếu Tông có luyện thành công cảnh giới thứ 3 của Tam Hận Tuyệt Sát Công, Tô Lăng cũng không cho rằng gã có thể khôi phục được Thiên Địa Môn. Tam Hận Tuyệt Sát Công có thể đẩy thể chất của Lương Thiếu Tông lên mức trung bình khoảng hơn 4 chấm. Mức độ này vẫn chưa đủ để chống đỡ giấc mộng khôi phục Thiên Địa Môn. Lương Thiếu Tông ở Quan Nam tuy có chút danh tiếng, nhưng về thực lực lại không có thứ hạng. Cho dù luyện thành cảnh giới thứ 3 của Tam Hận Tuyệt Sát Công, phỏng chừng cũng chỉ có thể xếp vào hàng thượng đẳng, vẫn chưa đủ để tung hoành vô địch. Còn Thiên Địa Môn ở Quan Bắc, Tô Lăng vì không có liên quan gì nên cũng không rõ, nhưng đây là thời đại có súng đạn hiện đại. Đối mặt với một môn phái, với sức mạnh của Lương Thiếu Tông, một mình gã không thể tạo ra sóng gió lớn. Lắc đầu, Tô Lăng gạt bỏ những tạp niệm thoáng qua, lại nhìn về phía Lương Thiếu Tông đã chết trong tư thế quỷ, khẽ lẩm bẩm, "Yên tâm, ngươi tuy đã chết, nhưng ta sẽ thay ngươi hoàn thành giấc mộng thiên địa nhị quyền hợp nhất." Dứt lời, hắn liền quay người rời khỏi Thiên Lâm Môn, để lại một đám đệ tử Thiên Lâm Môn đang sợ hãi. Mà khi xác định Tô Lăng đã rời đi, tất cả đệ tử Thiên Lâm Môn đều tan tác như chim muông, kinh hoàng tháo chạy khỏi Thiên Lâm Môn. Đồng thời, bọn chúng cũng đem tin tức Lương Thiếu Tông, môn chủ Thiên Lâm Môn, bị Trần Hào giết chết, nhanh chóng truyền khắp Nam Trạch. Cùng ngày, toàn bộ Nam Trạch và 17 nhà võ quán khác đều xôn xao. Cách ngày không lâu, các tờ báo lớn ở Nam Trạch đều đồng loạt đăng tải một tin tức trên trang nhất, tiêu đề là Thiên Lâm Môn môn chủ Lương Thiếu Tông lén luyện tà công, lấy con tế thần. Nội dung cụ thể là người nhà của lão Bộc vẫn luôn phục vụ Lương Thiếu Tông, đã tự mình đứng ra công khai việc khi đi tiểu đêm, từng nghe thấy Lương Thiếu Tông và ông mình bí mật bàn bạc, chuẩn bị để ông mình giết thiếu môn chủ Thiên Lâm Môn là Lương Gia Tuấn, dùng việc này làm nghi thức cho một loại võ công nào đó. Nhưng ông mình nói, từ nhỏ đã chứng kiến Lương Gia Tuấn lớn lên, không thể xuống tay, chi bằng tìm bọn buôn người. Cuối cùng, ông ta đã tìm 2 tên buôn người đến để lừa giết Lương Gia Tuấn. Từ đầu đến cuối, một chuỗi sự kiện này kỳ thực đều là do Lương Thiếu Tông tự biên tự diễn, chính là vì luyện tà công. Mà Trần Hào, người bị truy nã mấy tháng, sau khi ẩn náu, điều tra ra chân tướng, cuối cùng đã tự tay đâm chết Lương Thiếu Tông. Tin tức này đưa tin, không giống tin tức, mà giống như tiểu thuyết, miêu tả Lương Thiếu Tông trở thành một tên trùm phản diện thâm hiểm, còn Trần Hào lại tỏ ra vô cùng anh hùng. Lại thêm có bằng chứng của người nhà lão Bộc của Lương Thiếu Tông, càng khiến câu chuyện trở nên chân thực. Trong lúc nhất thời, người dân Nam Trạch mua báo, sau khi đọc tin tức này, đều vỗ tay khen hay. Dân chúng không quan tâm đến chân tướng, họ chỉ quan tâm đến những gì họ thấy. Nhất là, quân phiệt ở Quan Nam đã hoành hành bá đạo nhiều năm, dân chúng đối với những cáo thị truy nã của quân phiệt tự nhiên có một tâm lý mâu thuẫn. Thế là, tin tức này liền được xem như chân tướng, nhanh chóng lan truyền khắp Nam Trạch. Đương nhiên, cũng có người không tin, nhưng những người này chỉ là số ít, không ảnh hưởng đến việc tẩy trắng của Trần Hào. Còn về việc làm tất cả những hành động tẩy trắng phía sau này, đương nhiên chính là Tô Lăng. Lão Bộc của Lương Thiếu Tông tuy một mực trung thành với Lương gia, nhưng người nhà của lão Bộc đó thì không. Dưới sự uy hiếp và dụ dỗ của Tô Lăng, đương nhiên họ ngoan ngoãn nghe lời, nhất là sau khi biết Lương Thiếu Tông đã chết. Còn về tin tức trên trang nhất của các tờ báo, chỉ cần có tiền là được. Tầm quan trọng của dư luận, bất kể là ở thời đại nào cũng đều rất quan trọng. Tô Lăng tẩy trắng thân phận của mình, không vì lý do gì khác, chỉ để tiện đi lại, kiếm tiền làm ăn. 4 tháng luyện công này, số tiền hắn lấy từ Trần Hào và Trần Gia Minh tuy vẫn chưa tiêu hết, nhưng cũng đã tiêu hơn một nửa. Nhất định phải kiếm tiền, không thể tiếp tục ngồi ăn núi lở, bởi vì sau này còn phải đến các thành phố khác để học trộm võ công. Tuy nhiên, thân phận của hắn ở thế giới này không tôn quý như ở thế giới trước, thế giới này cũng khác với thế giới trước, dư luận có tác dụng, nhưng không phải là hoàn toàn có tác dụng. Tô Lăng muốn tẩy trắng, vẫn phải được một người đồng ý. Đó chính là Lưu Đại Soái, quân phiệt thống trị Quan Nam. Lúc này, Tô Lăng đang ngồi trên tàu hỏa, hướng về Quan Nam, thành phố lớn nhất của Quan Nam. Hắn chuẩn bị đích thân đi gặp Lưu Đại Soái. Không biết sự việc có diễn ra đúng như ta dự đoán không? Ngồi trên tàu hỏa, Tô Lăng vẫn mặc vest, đi giày da, đội mũ phớt, lần này còn đeo thêm một cặp kính, toàn bộ toát lên vẻ nho nhã. Tàu hỏa ở thế giới này vẫn là tàu hỏa hơi nước, tốc độ không nhanh, hơn nữa lúc nào cũng có tiếng xình xịch ồn ào. Tô Lăng ngồi ở vị trí cạnh cửa sổ, ánh mắt nhìn ra phong cảnh bên ngoài, hai mắt nheo lại. Giết chết Lương Thiếu Tông, giải trừ nguy cơ của bản thân, cũng đã luyện hơn 20 môn võ công cấp thấp, đẩy thể chất lên mức trung bình 3 chấm, theo lý mà nói, tiếp theo chỉ cần tích lũy tài sản, sau đó đến thành phố tiếp theo để thu thập võ công cấp thấp mới, luyện thêm một lần, đẩy thể chất lên cao hơn, như vậy hắn sẽ ngày càng mạnh, cho đến khi đạt đến trình độ phi nhân loại. Tiếp tục kéo dài, tin rằng hắn sẽ nhanh chóng trở nên vô địch, sau đó đánh khắp thiên hạ không địch thủ. Thế nhưng, độ khó như vậy, hiển nhiên không phù hợp với độ khó của thế giới này. Hắn đến bây giờ đã trải qua 3 trò chơi đầu tiên cấp độ ác mộng, nếu không có năng lực bản thân toàn tri, với trạng thái người bình thường, hắn căn bản không thể hoàn thành nhiệm vụ của trò chơi đó. Mà trò chơi thứ hai là hình thức nhiều người đoạt đích. Với độ khó như vậy, độ khó của trò chơi thế giới đó cũng chỉ là cấp độ thường mà thôi. Bởi vậy, Tô Lăng không cảm thấy độ khó của trò chơi này cho đến hiện tại phù hợp với độ khó. Nếu hắn không có năng lực bản thân toàn tri, mặc dù không dễ dàng và nhanh chóng thu thập được nhiều võ công như vậy,
Nhưng nếu thực sự lên kế hoạch tỉ mỉ, muốn thu được những bí quyết võ công đó cũng không phải là quá khó. Mà nếu chỉ như vậy, chỉ cần là một người chơi thông minh một chút, tiếp tục không ngừng thu thập võ công cấp thấp để luyện, vô địch bất quá chỉ là chuyện sớm muộn. Nhưng điều này căn bản không phù hợp với độ khó. Tô Lăng lấy độ khó cấp độ thường của trò chơi trước làm tham khảo, bởi vậy, hắn cảm thấy độ khó của nhiệm vụ thế giới này chắc chắn không đơn giản như những gì đang thể hiện. Cũng bởi vậy, trong lòng hắn không khỏi hiện lên một suy đoán. Mà lần này hắn đến Quan Nam, ngoài việc tìm Lưu đại soái để tẩy trắng bản thân, cũng là chuẩn bị đi kiểm chứng suy đoán này. Rốt cuộc có phải như ta suy đoán hay không, rất nhanh sẽ biết. Tu tu, tiếng còi tàu kéo dài từ xa vọng lại. Cùng với tiếng còi tàu, một chuyến tàu hỏa cũng từ xa chậm rãi lái vào, tiến vào ga Quan Nam. Đợi sau khi tàu dừng lại, hành khách trên tàu lần lượt xuống tàu với những trang phục khác nhau. Phần lớn những hành khách này đều ăn mặc chỉnh tề, dù cho trong đó có một số người mặc trường sam áo vải, nhưng cũng được giặt giũ sạch sẽ, toàn bộ khí chất cũng khác với dân thường. Thế giới này tuy có tàu hỏa hơi nước, nhưng dân thường chân chính lại không thể ngồi được, chỉ có những người có chút của cải trong nhà mới có thể ngồi. Tô Lăng mặc vest, đi giày da, đầu đội mũ phớt màu đen, đeo một cặp kính gọng vàng, mang theo một chiếc cặp da nhỏ màu đen, lẫn trong đám người ra khỏi ga, bước chân vội vã, không dừng lại, đi thẳng ra khỏi ga. Quan Nam là thành phố lớn nhất của Quan Nam, lớn hơn Nam Trạch rất nhiều. Bên ngoài nhà ga, người qua lại tấp nập, không ngớt. Tô Lăng sau khi ra khỏi nhà ga, quan sát xung quanh, phát hiện không ít nơi vẫn còn dán những bức chân dung hình tượng A Hào trước đây của hắn. Chỉ có điều, trải qua 4 tháng dãi dầu mưa gió, những bức họa này đã ố vàng, bong chóc, trở nên tàn tạ. Tùy ý lên một chiếc xe kéo đang dừng ở ven đường chờ khách, Tô Lăng nói với người đánh xe, đi đến phủ đại soái. Phủ đại soái ở Quan Nam ai ai cũng biết, nhưng đồng thời cũng rất ít dân thường dám đến gần. Bởi vì bọn áp bá quân phiệt thường xuyên ức hiếp nam nữ, dân thường rất sợ không cẩn thận đi ngang qua phủ đại soái liền bị bọn áp bá bên trong bắt lại tra tấn, mua vui. Chuyện như vậy thường xuyên xảy ra, cho nên người đánh xe ban đầu thấy có khách còn rất cao hứng, nhưng sau khi nghe Tô Lăng muốn đến phủ đại soái, lập tức lộ vẻ khó xử. Tô Lăng sau khi nhanh chóng xem qua thông tin về cuộc đời của người đánh xe này, cũng không làm khó hắn, nói thêm, đến gần đó là được. Người đánh xe nghe vậy, lúc này mới như chút được gánh nặng, vui vẻ trở lại, đáp, được rồi. Sau đó, người đánh xe liền kéo xe, hướng về phủ đại soái ở Quan Nam mà đi. Trên đường đi, Tô Lăng không nói gì, chỉ quan sát phong thổ của Quan Nam. Ước chừng hơn 20 phút sau, người kéo xe rẽ từ một con phố phồn hoa, đi vào một con đường khác. Sau đó, Tô Lăng kinh ngạc phát hiện, con đường mà người kéo xe rẽ vào rộng hơn con đường trước đó, nhưng lại ít người qua lại, thậm chí có thể nói ngoài bọn họ ra, không có một ai. Đồng thời, người đánh xe cũng dừng lại, cười bồi nói, khách nhân, ở giữa con đường này, tòa phủ đệ lớn nhất, khí phái nhất kia chính là phủ đại soái. Tên này sợ Tô Lăng bắt mình kéo xe đi qua, cho nên tỏ ra rất khiêm tốn. Thì ra là thế. Nghe người đánh xe nói, Tô Lăng lúc này mới hiểu ra, hóa ra phủ đại soái nằm ở giữa con đường này, điều này mới dẫn đến việc con đường rõ ràng rất rộng rãi này lại không có ai. Tốt, ta đã biết. Gật đầu lên tiếng, Tô Lăng trả tiền xe, mang theo chiếc cặp da nhỏ màu đen liền xuống xe, đi về phía phủ đại soái. Người kéo xe sau khi nhận được tiền xe, lập tức ba chân bốn cẳng chạy khỏi nơi này. Nha a, hôm nay đúng là mặt trời mọc đằng tây sao, lại có người dám chủ động đến phủ đại soái. Trước cửa phủ đại soái nguy nga, khí phái, đứng hai tên lính canh vác súng trường.